She already submit the observation on Canvas, but now Canvas say that it cannot recognize the format of her files. Can she submit it again? I am sorry, but I don't know the answer for you. I hope the office of the MVEC can answer to that question. Dạ, thì cô xin lỗi là cô không có giúp mình về cái vấn đề kỹ thuật này được á. Mình liên hệ với bên MVEC để xem mình có thể nộp bài lại được như thế nào nha chị. Em hỏi rồi mà Is there somebody from the office right now that could answer? Or bảo là em hỏi cô đấy ạ. Bên trung tâm bảo em hỏi cô. Tức là cái phần này á là cô cho phép là các bạn gửi lại thì bên trung tâm sẽ nhận á tỷ, sẽ hỗ trợ được, nhưng mà phải hỏi ý kiến của cô á. Yeah, Miss Tina, they want to ask your permission if they can resubmit what they already submit but cannot recognize the format. If you allow them to have resubmit, the MVCNE will accept that resubmit and will help the student to resubmit their observation. Of course, as long as they can get their work in, we are all happy. Dạ, thì cô nói rằng là mình có thể nộp lại miễn sao mà mình nộp đủ bài cho cô là cô ok rồi. Nộp thì nộp ở đâu ạ? Nộp lại trên Canvas ạ? Hay là nộp như thế nào ạ? Tí xíu nữa là mình nhắn cho bạn Nguyễn Thị Giang nha. Để mình nhắn cho bạn nha. Vâng ạ, em cảm ơn ạ. Vâng ạ. Anything else? Dạ, còn gì nữa không mọi người? Anything from the topics that we spoke about last week? Mọi người có câu hỏi nào về cái chủ đề mà chúng ta nói vào cuối tuần trước không? No. The winter arrived here during this week, and in Finland we have like 5 centimeters of snow, and it's snowing and snowing, so more will be coming tonight. Everything is really white here. Dạ, cô chia sẻ với mọi người là bên Phần Lan bây giờ đã tới mùa đông rồi, và bây giờ tuyết của họ đã dày đến 5 cm và nó cứ tiếp tục rơi tuyết, nên là bây giờ bên cô mọi thứ nó đều trắng xóa. I think you have a little bit warmer weather there. Cô nghĩ là thời tiết của chúng ta nó sẽ ấm áp hơn rất là nhiều. Okay, so let's start about education of food. And like I said, I will show you this short movie to orient all of us to this topic. Thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu với chủ đề là giáo dục về thức ăn nha mọi người. Và cô sẽ cho mọi người xem một đoạn phim khoảng 4 phút để chúng ta có thể có hứng thú hơn về chủ đề này. Candle, candle burning
I hope you enjoyed it. I hope you didn't come too hungry. Dạ, con mong mọi người tận hưởng bộ phim này và cái đoạn phim này không khiến cho mọi người quá đói. Food is so lovely. It's connecting all of us. And it's so much about sharing and caring. Dạ, thức ăn là một chủ đề rất là đáng yêu. Thức ăn chính là chủ đề có thể kết nối với tất cả chúng ta với nhau. Và đây là sự chia sẻ và sự chăm sóc lẫn nhau. Do you have any thoughts or comments about the movie? Dạ, mọi người có bất kỳ suy nghĩ hay là lời bình luận nào về đoạn phim vừa rồi hay không? Quiet new week. Okay, then I'm going to share the screen. Dạ, tôi sẽ chia sẻ màn hình. No, not this one. This one. So let's talk a little bit about food as an educational tool. Chúng ta sẽ nói đến việc thức ăn là một cái công cụ giáo dục. Thức ăn là một công cụ giáo dục. As we all know, food is what brings us together. And it also brings us all the 4 areas of practical life together. You remember we were talking about practical life last week. Dạ, thì mọi người nên nhớ thức ăn chính là vật gắn kết chúng ta với nhau. Và thức ăn cũng chính là cái khía cạnh gắn kết 4 khu vực, lĩnh vực đời sống thường nhật. Thì mọi người có nhớ là tuần trước chúng ta đã nói về lĩnh vực đời sống thường nhật rồi. It's really related to taking care of yourself, taking care of the environment and others, grace and courtesy, and moving the furniture. Thật sự thức ăn liên quan đến việc chăm sóc bản thân, chăm sóc cho môi trường và những người khác, lịch thiệp và lễ độ, và di chuyển đồ nội thất. And of course, we should not forget how much we can connect language with food. Và mọi người cũng đừng quên là chúng ta có thể liên kết ngôn ngữ với lại thức ăn nhiều đến mức nào. As we say, we have 4 areas in practical life. Food is kind of a 5th one, but it's not part of the practical one. It's the one that brings them all together. Và như chúng ta đã được học thì lĩnh vực đời sống thường nhật có 4 khu vực. Thức ăn cũng giống như là một khu vực thứ 5, nhưng mà thật sự nó không phải một khu vực riêng biệt, mà thức ăn nó giúp gắn kết 4 cái khu vực này lại với nhau. Food is something that really connects us to each other, and food preparation activities help the child to adapt to his society. So, for example, to his own classroom or to his family. Thức ăn thực sự gắn kết chúng ta lại với nhau, và các hoạt động chuẩn bị thức ăn giúp cho trẻ thích nghi với lại xã hội của trẻ. Ví dụ như là thích nghi với lại lớp học hoặc là với gia đình của trẻ. And as it puts the environment together, it also puts everything in a larger picture, the whole cosmos together as a unison. Và ngoài cái việc là nó giúp gắn kết toàn bộ cái môi trường lại với nhau, cũng giúp cho trẻ gắn kết lại toàn bộ cái vũ trụ. And when we are talking about food preparation activities, we need to remember that it's not just about what we do, some activities inside the classroom. It's much more. And it can also be extended to the outdoor environment. For example, growing some food in a vegetable garden. Dạ, và hoạt động chuẩn bị thức ăn nó không chỉ bị gói gọn ở trong lớp học, mà nó còn hơn thế nữa. Chúng ta có thể mở rộng cái hoạt động này đến với lại môi trường ở ngoài trời,
Ví dụ giống như là cho trẻ trồng thức ăn, là trồng những loại rau củ quả ở vườn. We all need food for our we have a physical needs. We need the food to get energy to be able to keep going. Tất cả chúng ta đều cần thức ăn. Thức ăn là một nhu cầu thể chất và chúng ta cần thức ăn để có năng lượng để hoạt động. So eating food and digesting it is a physical need for all of us as humans to be able to survive. Ăn thức ăn và tiêu hóa nó là nhu cầu thể chất cho tất cả con người để có thể sống sót. It is a very important part of our life, and it is an activity that is present in everyday life in every culture. Nó là một phần rất quan trọng trong cuộc sống của chúng ta và nó cũng là một hoạt động được hiện hữu ở trong mọi văn hóa của loài người. Throughout the years, different groups of people have explored the different type of foods in their surroundings and finding also different ways of preparing them or even to eat them. Qua nhiều năm tháng thì nhiều cái nhóm người khác nhau đã khám phá ra nhiều loại thức ăn khác nhau ở môi trường xung quanh của họ và tìm ra được nhiều cách khác nhau để chuẩn bị chúng hoặc là ăn chúng. It is also something that comfort us. We have all of us has different types of food that we eat when we are celebrating something or when we are feeling happy, but also some type of food that we eat when we are sad or a little melancholic. I'm sorry, little. Mellow, like little melancholic, like not feeling so, not little bit blue. Yeah, okay, thank you. Dạ, thì thức ăn cũng liên kết với lại cái cảm xúc của mình. Chúng ta sử dụng rất là nhiều loại thức ăn trong các cái buổi ăn mừng, trong các buổi tiệc. Nhưng khi mà chúng ta cảm thấy buồn, cảm thấy tinh thần mình đi xuống thì chúng ta cũng có những cái loại thức ăn khác mình ăn. At least, I mean, if we think about different kind of celebrations all around the world, most of the celebrations we have, food is connected in some way. Many fests or festivals or celebrations that we have, they have a certain kind of food that we eat while we are celebrating. Khi suy xét kỹ thì chúng ta sẽ thấy là thức ăn liên kết với lại nhiều cái sự kiện quan trọng ở trên thế giới, giống như là nhiều cái lễ hội, nhiều cái sự ăn mừng thì nó sẽ luôn chứa đựng một vài loại thức ăn cụ thể ở trong đó. Food is also related to religious beliefs in many ways. For example, Muslims fast during the Ramadan, and by doing that, they show the commitment to what they believe and to make good things for the society. In some countries, people don't eat certain type of meat, or they don't eat meat at all, for example. Food is used in many, many ways. Dạ, thức ăn cũng liên quan đến tôn giáo. Ví dụ giống như là trong đạo Hồi thì họ sẽ có những cái buổi yến tiệc trong cái lễ Ramadan để thể hiện cái sự quyết tâm và lòng tôn kính của họ đến với những gì mà họ tin tưởng, và đồng thời là để tạo ra cái điều tốt cho xã hội của họ. Còn một vài văn hóa khác, một vài tôn giáo khác thì có những tôn giáo không ăn một số loại thịt nhất định, còn có một vài tôn giáo là không ăn thịt luôn. Like I said, food is about culture. Food preparation appears in every culture. Và như cô đã nói là thức ăn là liên quan đến văn hóa,
nên là hoạt động chuẩn bị thức ăn nó xuất hiện ở trong từng văn hóa. And through history, different cultures has explored food in their surrounding and have found to preparing them certain foods. And we certainly eat different types of food in different cultures. Some cultures, for example, eat frog legs. Other cultures eat spiders. Other cultures eat a lot of potatoes, for example. Dạ thì thông qua cái quá trình lịch sử của rất là nhiều văn hóa khác nhau thì chúng ta đã khám phá ra được thức ăn ở môi trường xung quanh và đã tìm ra rất là nhiều cách để chuẩn bị những cái loại thức ăn nhất định và ăn chúng. Thì ví dụ như là có một vài văn hóa thì họ ăn là chân ếch, hoặc là một vài văn hóa khác thì họ ăn côn trùng giống như là con nhện. Nhưng có một vài văn hóa thì thức ăn của họ lại chứa rất là nhiều khoai tây. Also, food is connected as the history of your culture, or of all of our cultures a lot. Và đồng thời là thức ăn cũng gắn kết lịch sử của một nền văn hóa hay là gắn kết giữa các nền văn hóa với nhau. If we think about, for example, Finland, which is this far away northern country here, and we have a long cold season. In the history, people has been eating a lot of fish that has been dried or stored in some other way that it can survive throughout the long winter time when you may not get, or meat in the same way for the long period of time when you may not get more food. Dạ, thì ví dụ giống như là ở đất nước Phần Lan của cô thì đất nước này là họ có một cái mùa đông kéo rất là dài, và thông qua cái quá trình lịch sử thì họ đã biết cách là họ lưu trữ những cái con cá, thì họ có thể giúp cho chúng phơi khô chúng, hoặc là họ bảo tồn chúng ở theo một cái cách nào đó để có thể sử dụng cái loại thịt này để sống sót, vì họ không có, rất là khó để có thể săn bắn những cái con vật gì đó hay kiếm một cái loại thịt khác trong mùa đông này. Also, in our food history, we have been eating a lot of potatoes, carrots, turnips, beetroots, for example. So all those kind of vegetables can survive a long time when you just put them to the cool place. So you will have food for all throughout the winter time when you harvest them on the fall. Dạ, và đồng thời là cô cũng chia sẻ rằng là thức ăn trong văn hóa của cô thì trải qua quá trình lịch sử họ có rất là nhiều món liên quan đến khoai tây, đến cà rốt, đến củ dền. Thì những cái loại rau củ này chúng mọc rất là mạnh mẽ ở cái ôn đới, ở cái vùng ôn đới, và chúng có thể có khả năng sống rất là lâu khi mà họ thu hoạch chúng vào mùa thu và dự trữ chúng qua mùa đông để có thể sử dụng. Food is also connected with health and taking care of others. It is used as a way of taking care of our health. For example, as many as in other Asian countries, but especially in China, they have very clear ideas of the food you should be eating during the different seasons. What kind of food you should eat during the summertime, winter time, or what kind of food we should be serving to the mother after giving a birth to really aid in your optimal health. Và thức ăn cũng liên quan đến sức khỏe của chúng ta. Thì thức ăn được sử dụng như là một cách để chăm sóc cho sức khỏe của ta, cũng như là chăm sóc cho những người khác. Thì ví dụ như là ở các nước châu Á, đặc biệt là ở Trung Quốc, thì họ chỉ ra rất là rõ ràng là những loại thức ăn nào nên được ăn trong mùa hè hay mùa đông, hay là khi trong quá trình mang thai của người mẹ, để người mẹ có thể đạt được cái sức khỏe tối ưu để chuẩn bị cho quá trình sinh con của mình. What kind of
history and what kind of connections your culture has with food? Câu hỏi chúng ta là chúng ta có những cái lịch sử hay là những mối liên kết về văn hóa nào với thức ăn trong đất nước Việt Nam của mình? Do you have any habits that if you are sick, you are eating a certain type of food, or I think we all have seen those American movies that every time when somebody is ill, they bring you a chicken soup, for example. So what kind of cultural habits you have in your culture? Thì cô nói rằng là mọi người thử nghĩ xem là khi mà mọi người bị bệnh thì chúng ta sẽ thường ăn những loại thức ăn gì? Thì giống như là khi mọi người coi phim của nước Mỹ á, lúc nào là con cá bị bệnh họ cũng nấu một cái chén canh gà, chén súp canh gà thì họ cho con mình ăn. Thì còn mà trong văn hóa của người Việt mình thì nó có những thói quen nào? Please share something. I'm eager to learn about your culture. Number 14 had text something in the text. May I translate for you? Yes, please. We have the culture of a rice paddy field, and we use chopstick to eat. Yes. When we are sick, we eat a kind of rice porridge. That is rice porridge with chicken. And we also have some others have rice porridge with eggs, so that we can cool off the fever. Yeah, interesting. Anything else? Dạ, còn gì nữa không mọi người? She's writing some more. When we have a fever, we drink lemonade with yellow sugar. Mm-hmm. That's like, to us, it's like if you have a fever, you eat hot tea with honey. Yeah, that's right. It's kind of... So it's like the sugar, the energy comes there as it comes to you with the sugar. Yeah. So there are differences, but there are also many things that are similar to each other. Dạ, thì cái phần mà cô nói là bị sốt thì uống nước chanh đường á, giống như là ở bên văn hóa của họ thì họ bị sốt họ hay uống trà với lại mật ong. Thì giống như nó có chất nóng mà nó có chất đường trong đó để giúp giải cảm. Mọi người thấy là có sự liên kết giữa cái cách mà chữa bệnh của nhiều văn hóa với nhau. Anything else you want to share? Not for now. Dạ rồi. Nếu không có ý kiến nữa. Okay. Let's then move on. Dạ, mình đi tiếp nha mọi người. Our task is to really give all the children a lot of experiences with and around food. Dạ, nhiệm vụ của chúng ta là trao cho trẻ nhiều cái trải nghiệm với thức ăn và xung quanh thức ăn. Every child needs an opportunity to taste different kinds of food in order to expand their choices, increase their vocabulary, and have a wider range of things they can eat. Dạ, thì từng trẻ cần có cơ hội được nếm nhiều loại thức ăn khác nhau để có thể mở rộng những lựa chọn của trẻ, tăng cái khả năng vốn từ của trẻ và giúp cho trẻ có thể ăn được trong nhiều loại thức ăn hơn. We really need to pay attention to ourselves because we should not let our own likes and dislikes to be the limitations for food we serve to the children. Chúng ta cần phải chú ý đến bản thân của mình để không cho những cái sở thích
và những cái việc, những cái sở thích và những cái việc mà chúng ta ghét về thức ăn làm hạn chế những cái thức ăn mà trẻ được sử dụng. And while we are eating with children, even if you don't like something so much, we as adults, I'm sure we can taste a bit. But what is more important, that we never make any facial expressions or tell like, I didn't like it, or we don't do those things because we don't want to give them to those children. We want them to be able to do their choices, what they are going to eat later based on their own experiences and their own feelings of, does this taste something that tastes good in my mouth, or does this take something that it really doesn't taste so good while I'm eating it? Và người lớn chúng ta khi mà ăn với trẻ, tuy là mình có ăn một cái loại thức ăn gì đó mà chúng ta không thích, thì chúng ta đừng có thể hiện cái điều đó trên khuôn mặt của mình. Mình có thể ăn một ít, nếm một ít cho trẻ thấy, nhưng mà mình đừng có thể nghĩ rằng là cái món ăn này dở quá, ăn không được. Tại vì mục đích của chúng ta là chúng ta không muốn trao cái biểu cảm đó cho trẻ, mà mình muốn trẻ có thể đưa ra được cái lựa chọn, có thể biết được trẻ muốn ăn những gì dựa trên những cái trải nghiệm và cái cơ hội về những cái thức ăn mà trẻ được tiếp xúc. It is important that we really take the children to prepare and cook and do food with ourselves, so they can be part of the food preparation process, because that's the more likely they want to explore new foods, they want to taste new taste and new types of food. And in order to help broaden their knowledge of the world through food, we are more able to do that if we let them to taste and be involved with food as much as possible. Và chúng ta hãy cho trẻ tham gia vào quá trình chuẩn bị nấu thức ăn hay là làm thức ăn với lại bản thân mình, để có thể biến cái hoạt động đó thành một phần của trẻ. Làm như vậy là ta giúp cho trẻ khám phá và nếm nhiều cái thức ăn mới. Điều này giúp cho trẻ mở rộng kiến thức của mình về tất cả những loại thức ăn khác nhau trên thế giới này. Nên là nếu như chúng ta cho trẻ tham gia quá trình chuẩn bị nấu thức ăn, làm thức ăn vân vân, thì sẽ có cái lợi ích cho trẻ. So when they really can prepare or be part of the preparation of their own food, they mind shift between the relationship with themselves and food in the environment changes. They are more willing to talk about it. They are more willing to taste about different tastes when they see, what is this food made out of? Because now I have been able to do it and be part of really to the process and see, what did we put into this food, for example? Dạ, thì khi mà trẻ được chuẩn bị cái thức ăn của trẻ, thì là trẻ sẽ chuyển đổi cái mối quan hệ giữa trẻ và thức ăn, cũng như là cái mối quan hệ giữa trẻ và môi trường. Thì lúc này trẻ sẽ muốn được nói về thức ăn nhiều hơn, muốn được nếm nhiều cái vị khác nhau, và muốn được tìm hiểu xem thức ăn mà trẻ sử dụng nó được tạo bởi những cái nguyên vật liệu gì. Và ví dụ giống như là khi bạn ăn cái ăn gì đó, bạn nói là trong cái món ăn này thì mẹ mình bỏ những cái thứ gì vào trong đó. When children see other children preparing food, they also want to eat it. And this is a good opportunity for children to see food from other point of view, without the influence of the adult prejudice. Khi trẻ thấy những trẻ khác chuẩn bị thức ăn, thì trẻ cũng muốn ăn thức ăn này. Đây là một cơ hội tốt cho trẻ thấy thức ăn từ một quan điểm khác, mà không có sự ảnh hưởng từ định kiến của người lớn. We really should give the children opportunities to choose the foods
among the food that we are serving what they really would like to eat. We never force the children to eat anything, but we really encourage them to taste all different kind of flavors and different type of foods. Dạ, chúng ta cung cấp cơ hội cho trẻ chọn thức ăn mà trẻ muốn được ăn. Chúng ta không bao giờ ép buộc trẻ phải ăn một loại thức ăn nào đó, mà thay vào đó là mình khuyến khích trẻ hãy nếm nhiều loại thức ăn mới, nhiều cái hương vị mới. If you don't try, how can you know if you like it or you don't like it? Even some children said, I have tasted already at home. Yes, but this time it may taste different. Maybe it's cooked differently. Maybe the texture of it is different. Maybe even the shape of the pieces are different. So why don't you taste again? That's how we really try to encourage them to take a bite, try it, but we never force the children to eat. Thì nếu như mà chúng ta không bao giờ thử một loại thức ăn đó thì làm sao mà mình biết được là mình sẽ yêu thích hay là mình ghét bỏ loại thức ăn đó. Và nếu như trẻ mà nói rằng á, là con đã nếm cái thức ăn này rồi ở nhà rồi, thì mình luôn có thể nói với trẻ rằng là nhưng mà lần này con hãy thử nếm nó đi, có thể là nó có một cái vị khác, nó được nấu theo một cách khác và nó có những hình dáng khác. Thì như vậy đây là cách mà chúng ta khuyến khích trẻ ăn những thức ăn mới, nếm những vị mới, chứ không có ép buộc trẻ. Even if the child tells you that I don't like the carrots, you're not going to leave the carrots out of the diary. You keep doing and working with carrots. You let the children to peel them and cut them and serve them and make sure you cook them in a different ways. Maybe some of them like them raw, some of them like them cooked, some of them like them as carrot sticks, some of them like them as mashed, like puree. So there are so many forms of same food that we can offer to the child, and most of them can find at least some of them that they really like. Thì cho dù mà trẻ nói rằng á, là con không thích ăn cà rốt, thì chúng ta đừng có loại bỏ cái món cà rốt này ra khỏi cái thực đơn của trẻ, mà chúng ta có thể chuẩn bị nhiều hoạt động cho trẻ làm việc với cái món này. Ví dụ giống như là chúng ta có thể cho trẻ học cách lột vỏ cà rốt, xong rồi cắt cà rốt và phục vụ nó cho các bạn ở trong lớp của mình. Và đồng thời là chúng ta hãy nấu cái củ cà rốt này theo từng cái phương thức khác nhau. Thì có trẻ sẽ thích là ăn cái củ cà rốt mà không được nấu nướng gì hết. Có trẻ thì thích là ăn cái củ cà rốt đã được luộc lên rồi. Có trẻ thì thích là lại cắt nó thành từng miếng nhỏ và gắn nó vào một cái cây gậy để cho một cái que để cho trẻ ăn. Hay là có trẻ lại thích là cà rốt được nấu ra xong rồi dầm ra hết, dầm thật là nhuyễn để cho trẻ ăn. Thì như vậy chúng ta thấy rằng là nấu theo nhiều cách. Tại vì trẻ có thể không thích hết tất cả, nhưng mà cũng sẽ có một vài cái phương thức nào đó mà trẻ thích về loại thức ăn này. And as the children can be working with food and around food, the food preparation really helps them to create concepts such as learning new vocabulary, like what does it mean to cut? What does it mean to cook? What does it mean to make? What does it mean to prepare? What does it mean to taste, for example? Khi mà trẻ được làm việc với thức ăn và làm những công việc mà nó xoay quanh thức ăn, thì cái hoạt động chuẩn bị thức ăn này sẽ giúp cho trẻ tạo lập ra các cái khái niệm. Thì trẻ sẽ dần hiểu ra là cắt là gì, nấu là gì, làm là gì, nếm là gì, chuẩn bị là gì. And when the child sees all the steps that go into a meal before it is placed on a table, all that process, it will help the child to really experience reality. Và khi mà trẻ được chứng kiến từng cái bước để chuẩn bị thức ăn trước khi mà nó được nấu thành một cái bữa ăn hoàn chỉnh, và thì như vậy sẽ giúp cho trẻ được trải nghiệm cái thực tế. If the children has only been eating a food that only the adults
maybe the parents or the staff members of the school has been preparing the food. The child has never been chance to be involved. They don't experience all of those aspects of food, and they may not link that same food, the food can be the same when it's served in a different ways. Yeah, so if they don't experience it, they will think all are the same, even though they are served in different way, right? Yeah, so they don't, for example, if they only have had noodles with eggs, and then you give them the whole boiled egg or fried egg, they may not recognize that that's actually the same egg. It's just served in a different way for you. Dạ, nếu như mà trẻ chỉ được thưởng thức những thức ăn đến từ một khía cạnh, ví dụ giống như là trẻ chỉ được ăn thức ăn do ba mẹ chuẩn bị, hoặc là ăn thức ăn do những cái công nhân viên ở trong trường chuẩn bị, thì trẻ không có được chuẩn bị những thức ăn này, thì trẻ sẽ không có những cái trải nghiệm để có thể thấu hiểu mọi cái khía cạnh về thức ăn. Và khi trẻ ăn thì trẻ sẽ không nhận biết được là cùng một loại thức ăn có thể được phục vụ theo nhiều cách khác nhau. Ví dụ giống như là bạn không được chuẩn bị, thì khi mà bạn ăn mì với trứng, với lại cái việc mà bạn ăn một cái trái trứng luộc, một cái quả trứng luộc, thì như vậy bạn không biết được là hai cái loại này thật ra nó là một, nếu như mà bạn không được tham gia vào quá trình chuẩn bị. But by giving them the opportunities to be involved with food preparation, we can really widen their understanding where the food comes from. What does the food, for example, some kind of vegetable look like as a whole vegetable, not just a little pieces of it? Yeah. Thì đồng thời thì nếu chúng ta cho trẻ tham gia vào quá trình chuẩn bị thức ăn, thì trẻ sẽ mở rộng cái sự hiểu biết của mình về thức ăn. Ví dụ giống như là cái món nó đến từ đâu, cái hình ảnh toàn bộ, cái hình ảnh tổng thể của một cái loại rau củ mà trẻ ăn là gì. Nó không phải là những miếng nhỏ nhỏ, mà toàn bộ của một cái cây đó nó trông như thế nào. Nowadays, quite many children live in a really urban environments. Like example, children from my city, most of them, they don't know where their food really comes from. They don't know where the milk comes from. They think it just comes from the bottle from the grocery store, or they don't understand what the meat means. What is it really that we are eating as we are eating meat? Because they have never been maybe visiting in a farm, or nobody has been explaining the process. Who produces all these foods, and how do we have to prepare them to be able to use them to our nutrition? Thì ví dụ giống như là đối với lại cái thành phố nơi cô sống, thì bây giờ là những trẻ này sống ở trong một cái môi trường nó mang cái tính chất thành thị rất là cao, nên là các bạn thường không biết được là thức ăn nó đến từ đâu, hay là sữa nó đến từ nơi nào. Đối với lại các bạn này thì sữa là đến từ một cái chai thủy tinh, thì đưa cái chai thủy tinh đó thì nó sẽ có sữa trong đó. Hay là khi mà trẻ ăn thịt thì trẻ sẽ không biết là thịt nó đến từ phương tiện nào, vì các bạn không được tiếp xúc với lại cái môi trường trang trại, và cũng không có ai giải thích cho các bạn rằng là chúng ta cần phải làm gì thì mới có thịt. Nên là bạn không hiểu được toàn bộ cái quá trình để có được một cái thức ăn nó như thế nào, sản xuất nó ra sao, chuẩn bị nó như thế nào để nó có thể trao dinh dưỡng cho chúng ta. So food is also, and food preparation is very connected with language and also grace and courtesy. Thức ăn cũng có liên kết mạnh mẽ với ngôn ngữ và lịch thiệp và lễ độ. And it is also very much involving movements and the development of coordination. Dạ, thì đồng thời nó cũng liên quan mật thiết với lại sự phát triển của vận động và sự phát triển của phối hợp vận động. So, for example, if we think about
peeling an egg, it really needs and asks already a quite refined pincer grasp to be able to peel all the egg pieces around the egg. So you need to prepare it before you can eat it. Or to use egg cutters or knives to cut it. And even later on, we can use those shells and grind them with mortals and give them as a nutrition to our plants because they have a lot of calcium in it. Thì ví dụ giống như là khi mà trẻ phải lột vỏ trứng thì lúc này là trẻ phải có cái vận động tinh nó tốt, nó yêu cầu là trẻ có khả năng sử dụng cái thế càng cua hai ngón nó phải tốt để trẻ có thể lột từng cái miếng nhỏ của vỏ trứng ra khỏi cái trứng này. Đồng thời trẻ cũng có thể tham gia vào quá trình cắt trứng, thì bạn biết cách là sử dụng dao hoặc là cái dụng cụ cắt trứng để bạn cắt vỏ trứng ra, và sau đó là trẻ cũng phải biết sử dụng cái vận động để mình có thể nghiền những cái vỏ trứng ra. Thì những cái vỏ trứng này là một cái loại phân bón rất là tốt cho cây vì chúng chứa rất là nhiều canxi. The child's vocabulary increases so much as they can learn the names of the actions through preparation of food, the names of the foods and the utensils that are needed to prepare the food. Thì vốn từ vựng của trẻ cũng sẽ tăng lên rất nhiều khi mà trẻ học được tên của các cái động tác trong quá trình chuẩn bị thức ăn, tên của nhiều loại thức ăn khác nhau, cũng như là tên của các dụng cụ cần thiết để có thể chuẩn bị loại thức ăn này. And as you saw already from that little short movie, how much grace and courtesy is involved with food. Và thông qua đoạn phim nhỏ mà chúng ta đã được xem á, thì các bạn có thể thấy được là rất là nhiều các cái bài học lịch thiệp và lễ độ liên quan đến thức ăn. We want to prepare the food to make it attractive. We want to put it in a serving plate in a beautiful way, so it's a pleasure to others while we are serving it to the others, so they really will enjoy the food that we have been prepared. Thì chúng ta muốn chuẩn bị thức ăn theo một cái cách mà nó phải hấp dẫn những cái người mà sử dụng thức ăn này. Và khi chúng ta phục vụ thức ăn này cho người khác thì mình nên trình bày nó theo một cách đẹp để cho người được thưởng thức cảm thấy thỏa mãn và tận hưởng cái thức ăn này. And as the children are sitting together in lunch table or breakfast table or snack table, they will learn all these beautiful manners by words. They will learn to say, may I have, would you like to have, please and thank you. Could you please pass this to me? Oh, how lovely food this is. And having the conversation in your friends who are sitting in the same table. So there's so much grace and courtesy and language going on. Và đồng thời khi mà trẻ được ngồi ở những cái bàn ăn trưa và bàn ăn sáng hoặc là bàn ăn vặt thì chúng ta thấy trẻ sẽ học được nhiều cái quy tắc ứng xử trong cái bàn ăn bằng cách sử dụng những cái ngôn ngữ như là bạn có thể hoặc là tôi có thể, bạn có thể truyền cho tôi món ăn này được hay không, cảm ơn, làm ơn, thức ăn này ngon quá, vân vân. Và chúng ta cũng sẽ thấy là trẻ có rất là nhiều cái đoạn hội thoại khi mà trẻ được ngồi ăn với nhau, cho nên là thức ăn liên quan rất nhiều đến với lại đến với các bài học lịch thiệp và lễ độ cũng như là với ngôn ngữ. Also, when the children has prepared something for your communal dining or snack or breakfast table, when they do food preparation activities, they don't eat it right away, or they don't go and serve it to the friends right away. They put it in a place where it will be waiting for our next communal time when we eat together. Maybe it's lunch, maybe it's snack, whatever it is. And then when we are all sitting there enjoying our food, we will mention, oh, how lovely we have these apple slices today, because
Tyler, we cut the apples today. And then you can see how Tyler is sitting there so proud about himself. So it's also about grace and courtesy, how you can first of all learn to say thank you, but also to be so proud of yourself that you can give and serve the others. Thì khi mà trẻ thực hiện những cái bài chuẩn bị thức ăn cho cộng đồng của trẻ thì chúng ta sẽ không lập tức cho trẻ ăn cái thức ăn này, hay là lập tức mời những cái bạn ở trong lớp, mà trẻ sẽ được đặt những cái thức ăn này ở một nơi mà khi cộng đồng của trẻ, có nghĩa là cả lớp của trẻ cùng nhau ngồi ăn, thì chúng ta sẽ đem những cái thức ăn mà bạn đã chuẩn bị ra để cho mọi người cùng thưởng thức. Ví dụ khi mà mọi người cùng ngồi ở đó và thưởng thức những cái lát táo mà ví dụ bạn Tyler đã cắt, thì chúng ta sẽ nói là hôm nay các con thấy táo có ngon không? Các con được thưởng thức những cái miếng táo thật ngon này, và bạn Tyler là người đã cắt nó đó. Thì khi mà chúng ta nói như vậy, chúng ta sẽ thấy là cái sự tự hào của cái bạn đã chuẩn bị cái thức ăn này. Và cho nên là trong các cái bài học lịch thiệp và lễ độ, ngoài cái việc đầu tiên nhất là trẻ nói lời cảm ơn, thì trẻ cũng học được cái sự hãnh diện, cái sự tự hào khi mà trẻ được chuẩn bị thức ăn để phục vụ cho cộng đồng, phục vụ cho những người khác. We really have to take care that in our prepared environment, the food preparation is there, ready for children to work with those materials. Chúng ta cần phải chuẩn bị môi trường được chuẩn bị của mình sao cho là phải có cái hoạt động chuẩn bị thức ăn để trẻ có thể sử dụng chúng và chuẩn bị thức ăn cho những người khác. The food preparation area must be set up well, ready for the child to work independently with any of the activities. Thì cái khu vực chuẩn bị thức ăn cần phải được sắp xếp thật là tốt và sẵn sàng cho trẻ làm việc một cách độc lập với bất kỳ hoạt động chuẩn bị thức ăn nào. Food preparation activities impact and food preparation in general impacts every developmental aspects, every developmental area of the child. So as we have been talking about development of movement, development of language, development of as well the social skills and so incorporation in social relationships. Dạ, thì cái hoạt động ăn á, thì nó sẽ ảnh hưởng đến mọi cái khía cạnh phát triển của trẻ. Thì như chúng ta đã nói á, là các cái sự phát triển này nó liên quan đến sự phát triển của vận động, của ngôn ngữ, cũng như là của các kỹ năng xã hội, và đồng thời là giúp cho trẻ tích hợp những cái mối quan hệ xã hội qua cái hoạt động này. Food really makes us to share a part of ourselves with others, although we don't think that what we are doing, we do it unconsciously, but we are really putting ourselves into the food that we prepare. Dạ, thức ăn cũng giúp cho chúng ta chia sẻ một phần của bản thân mình thông qua cái hoạt động này. Mặc dù là chúng ta không nhận thức được về điều này, nhưng khi mà chúng ta chuẩn bị thức ăn thì chúng ta cũng đã chia sẻ một cái phần bản thân mình cho người khác. And as we have been talking in many topics that we have been talking, how important the order is. We also need to connect the order to the food and food preparation. Thì chúng ta đã nói rất là nhiều lần về tầm quan trọng của sự trật tự. Thì chúng ta nên liên kết sự trật tự với lại thức ăn, cũng như là các hoạt động chuẩn bị thức ăn. Even in the classroom, the children can, of course, choose where they want to work. Do they want to work this or this table? Do they want to take a rock on the floor and work there? But if you have a communal dining table, and hopefully you have in your environment, every child should have
his or her own place where to sit every time when we are eating together. Thì mặc dù chúng ta đã nói rằng là trẻ được tự do lựa chọn những cái công việc, trẻ được tự do lựa chọn nơi làm việc, ví dụ như là trên bàn hay là ở dưới thảm, nhưng mà khi chúng ta có một cái bàn ăn chung dành cho cả lớp thì từng trẻ nên có một cái vị trí cố định của một trẻ đó để trẻ biết cái nơi mà trẻ phải ngồi vào mỗi khi mà trẻ được dùng bữa cùng với cả lớp. It will really be his point of reference and add his feeling of security. Đây chính là điểm tham chiếu của trẻ cũng như là cái cảm giác an toàn, an tâm của trẻ. Even if some of the children are missing today, we don't take their places away. We just give them empty, and their spot will remain unoccupied. Mặc dù là trẻ vắng mặt ngày hôm đó, nhưng mà chúng ta không có chiếm chỗ của trẻ, mà chúng ta sẽ để những cái chỗ đó bị trống. Thì như vậy là những cái chỗ ngồi này của trẻ sẽ không bị chiếm dụng sau khi trẻ quay lại. And in the same way, the adults should have their own places while they are eating with children. Và đồng thời là người lớn cũng phải có một vị trí cố định của mình khi ngồi ăn cùng với trẻ. And also in that way, when we all have our own spots in a table, and when the two children at the time are setting the lunch table ready for all of us, they will start to understand the mathematical concept of zero, because they will put plates to everybody, but if somebody's not there, they won't put anything, and nothing means zero. Thì khi mà chúng ta cho hai trẻ đi chuẩn bị bàn cho mọi người, khi mà mọi người ngồi hết xung quanh bàn rồi thì chúng ta thường là cho hai trẻ đi chuẩn bị chén dĩa để sắp lên. Thì đối với những trẻ này, chúng ta đang trao cho trẻ cái cơ hội để trẻ sẵn sàng thấu hiểu được khái niệm toán học về con số 0. Thì khi mà các bạn sẽ thường khi mà chúng ta chuẩn bị chén dĩa là chúng ta sẽ đặt cho mỗi bạn một cái chén, một cái dĩa. Nhưng đối với lại những bạn vắng mặt ngày hôm đó thì trẻ sẽ không đặt bất kỳ cái chén, cái dĩa nào hết. Thì dần dần bạn sẽ hiểu ra rằng là không có gì hết, thì không có gì hết chính là ý nghĩa của con số 0. Setting the table is really important activity. It's not just preparing the food, but setting the table and making everything beautiful. It's important. Việc mà chuẩn bị bàn ăn cũng là một cái hoạt động quan trọng, không chỉ là chuẩn bị thức ăn không thôi, mà chuẩn bị bàn ăn cũng là một cái hoạt động rất là quan trọng trong cái lĩnh vực, trong cái lớp học của trẻ, và trẻ cần phải chuẩn bị cái bàn ăn này một cách thật là đẹp. As we have two children setting the table together, it really adds their cooperational skills. Khi chúng ta cho hai trẻ cùng chuẩn bị cái bàn ăn này thì chúng ta đang trau dồi cái khả năng phối hợp của các trẻ này. Even they both are doing their own tasks around the setting the table activity, little by little they are starting to work as a team. Mặc dù là trong quá trình này thì từng trẻ thực hiện từng cái công việc của chính mình, nhưng mà dần dần các trẻ sẽ làm việc theo một đội. Setting the table increases the child's vocabulary as well as his intelligence, will and movement. Chuẩn bị bàn ăn sẽ tăng cái khả năng từ vựng của trẻ, cũng như là tăng trí tuệ, ý chí và vận động của trẻ. So when we set the table for lunch, for example, with the children, one of the adults will take two children who are volunteering. And of course, you go to wash your hands, and then they put the aprons on, setting the table aprons. All three of you should have the similar or the same aprons. And then you start to set the table. First, it takes two children together to put the big tablecloth on a table that is too big to be done by one child. So they really need to go work together to put the tablecloth together.
Thì trong cái hoạt động mà chuẩn bị bàn ăn này thì thường là nó đến giờ ăn trưa và người lớn sẽ mời hai trẻ tình nguyện tham gia hoạt động, cùng tham gia cái hoạt động này. Thì đầu tiên nhất là chúng ta sẽ dẫn trẻ đi rửa tay, sau đó người lớn và hai trẻ này mỗi người sẽ mặc một cái tập về. Thì đối với hoạt động này mọi người nên chuẩn bị 3 cái tập về và nó nên có màu giống nhau. Sau đó rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu là ghép những cái bàn nhỏ lại với nhau. Nếu như mà môi trường của chúng ta cần phải ghép những bàn nhỏ lại với nhau để có một cái bàn lớn để cùng nhau sử dụng. Và đồng thời sau đó là hai trẻ sẽ phải học cách hoạt động với nhau để có thể trải cái thảm bàn hoặc là trải cái thảm bàn lên trên cái bàn này. Tại vì cái thảm bàn lúc này nó rất là lớn nên là nó cần hai trẻ để có thể làm việc. So when you are setting the table with two children, you guide them both. You give the other one another task and the other one another task. So let's say I have two children here. You start and put glasses for everyone. So she will go one by one, take the glass from the cupboard and put it in everybody's place, one at a time. Carry it with a tray or little basket and take it there. And in the same time, the other child is, for example, putting the chopsticks in your culture, or in our culture, the spoons on a table. And he will go and put one by one to everybody a fork or chopsticks. Thì sau đó rồi thì người hướng dẫn sẽ giao cho mỗi trẻ một cái công việc để trẻ thực hiện. Ví dụ giống như là cô có hai trẻ đây thì cô sẽ nói với trẻ đầu tiên rằng là bây giờ con hãy bắt đầu đi lấy những cái ly và chuẩn bị cho mọi người nhé. Thì lúc này là trẻ sẽ bắt đầu đi lại cái tủ đựng ly, xong rồi trẻ sử dụng một cái khay, rồi trẻ đặt ly lên trên đó, rồi bạn đem đến bàn, bạn đặt cho từng bạn. Và đối với lại trẻ khác thì chúng ta có thể nói rằng cái này là phụ thuộc vào văn hóa của mình. Thì chúng ta có thể nói rằng là con hãy chuẩn bị cho những cái đũa hoặc là những cái nĩa hoặc là những cái muỗng cho những bạn ở đây nhé. Và trẻ cũng sẽ tương tự đi đến cái nơi cất cái này và để cho mỗi bạn một bộ muỗng nĩa hoặc là một đôi đũa cho từng người ở trong bàn ăn. And after they have done, the first one has been put all the glasses, you will give her a next task. Now you will put the spoons to it. If the first one put it the forks, or let's say the first one put it the chopsticks or the forks, now the next one can put the spoons. And then the other child, when she's done, you can tell, now you can put the napkins to each one of us. Và sau khi mà trẻ thứ nhất, cái trẻ mà đặt ly đã đặt xong rồi thì khi mà trẻ quay lại chúng ta có thể mời trẻ tiếp tục làm việc. Một cái hoạt động khác, ví dụ giống như là lúc đầu bạn thứ hai đang đi đặt một đôi đũa hoặc là đặt một cái muỗng, thì cái bạn này mình có thể nói rằng là bây giờ con đi đặt một cái nĩa hoặc là một cái muỗng gì đó kế bên cái đôi đũa này đi cho từng bạn. Rồi xong khi mà bạn thứ hai, cái người mà lúc đầu chúng ta giao nhiệm vụ cho đặt đôi đũa hoặc là đặt một cái muỗng, một cái nĩa gì đó, bạn quay trở lại thì chúng ta sẽ nói với bạn thì bây giờ con hãy tiếp tục đặt cho từng bạn ở trong đây một cái khăn ăn nhé. And then again, you give a new task when they are done that part to everybody. Okay, you may now put the plates. And why don't you go and look for the classroom if somebody has been doing a beautiful flower arrangements, which we can bring to decorate our dining table. Và sau khi những trẻ này đã xong rồi thì chúng ta lại tiếp tục giao một cái công việc mới cho những trẻ này. Một bạn thì chúng ta sẽ nói rằng là con hãy đi đặt những cái dĩa lên đây nhé. Còn bạn còn lại chúng ta có thể nói rằng là bây giờ con hãy đi vào trong môi trường của mình, con xem là cái bình hoa nào mà con cảm thấy thích nhất mà các bạn đã cắm rồi thì con hãy đem lại và để nó lên bàn ăn nhé. And then when the table is set, you can invite all your friends to invite a beautiful, lovely eating time together. So that you can invite the child to invite their friends to the table, right? So all the children are eating together. Yeah. Rồi sau khi mà các bạn đã chuẩn bị xong cái bàn ăn thì chúng ta mời trẻ đi mời hết tất cả những bạn của mình ở trong lớp vào và ngồi trên bàn ăn đó để có thể thưởng thức thức ăn cùng với nhau. Do you have any questions up to this far before we will have a break?
Dạ, thì tới cái phần này rồi, mọi người có bất kỳ câu hỏi nào dành cho cô không trước khi mà chúng ta nghỉ giải lao? I just lost you. Number 14. Yes, please. Dạ, mời chị. Dạ em có một câu hỏi là đối với các bạn khoảng dưới 14 tháng tuổi á, thường thì các bạn vào bữa ăn thì thường các bạn là sẽ không thích ngồi một chỗ, và các bạn thường thích di chuyển và không có sự tập trung cho bữa ăn của mình á, thì em xin cô cho em một cái sự hướng dẫn là mình có thể hỗ trợ các bạn như thế nào để giúp các bạn có được một cái thói quen ngồi ăn uống nó tốt hơn ạ. Em cảm ơn ạ. My question is that to children under 14 months old, when all the children eating at the table, they usually don't sit still at one place. They will move around. They will not focus on eating. And in that situation, how can we support the child to let the child know that you have to sit at one place and have a good habits like sitting and focus on eating when lunchtime? Normally, children now are so eager to eat that yes, they will eat. They will sit down and eat, and as long as they are with their friends, they really will be sitting down there. But that's also something that we need to model to them. We need to sit down when we are eating. We are not jumping up and down and going here and there. We are sitting and modeling how to enjoy the mealtime. Dạ, cô nói rằng thì thông thường mà những bạn này đến cái giờ này rồi bạn sẽ rất là thích được ăn, và khi mà các bạn thấy bạn của mình ngồi ăn thì các bạn cũng muốn được ăn theo. Nhưng mà đồng thời chúng ta phải là một cái hình mẫu, chúng ta phải làm mẫu cho bạn cách là bạn có thể ngồi trên bàn bạn ăn như thế nào, và đồng thời mình lưu ý là mình không có được ngồi dậy đứng lên ngồi xuống khi mà mình ăn, để cho bạn biết được rằng là ăn bạn còn phải ngồi một chỗ để bạn tập trung ăn. It's also good if you have a long dining table. Put the little ones in the middle. Don't put them in the ends. So it's harder for them to leave. So they are not so eager to go away. But if they're sitting in the edge of the table, it's so easy to leave. Và đối với lại cái lớp chúng ta mà có một cái bàn ăn dài á, thì mình nên để những cái bạn nhỏ hơn ở giữa cái bàn ăn, chứ mình có để ở hai cái đầu, ở hai cái góc cuối. Vì khi mà ngồi giữa như vậy á, bạn sẽ khó rời khỏi cái bàn này hơn, nên là sẽ giúp cho bạn ít có muốn rời khỏi cái bàn và bạn tập trung ăn hơn. Chứ mà nếu chúng ta để bạn ở những cái góc đầu á, là bạn sẽ dễ dàng tuồn đi và bạn sẽ đi ra chỗ khác. And we also set the limits. We teach the model that when you come to the table, you sit down, you enjoy the meal. When you stand up and go away, that's end of your meal. So they will also learn that that's not occasion that you can come and go. You eat as long as you are hungry, and then you are free to go. But then you're not returning to this table anymore. Đồng thời thì chúng ta còn phải làm mẫu cái giới hạn ở trong lớp của mình, cái quy tắc trong lớp của mình. Có nghĩa rằng là khi mà con ngồi đến bàn con ăn thì con ngồi xuống, con thưởng thức bữa ăn này. Một khi mà con đã đứng dậy đi chỗ khác thì con đã hoàn thành xong cái việc ăn này rồi. Con có khả năng là ngồi ở đây và con có quyền tự do, sau khi mà đã ăn xong thì con có thể rời cái bàn này bất kỳ lúc nào. Nhưng một khi đã rời khỏi cái bàn này rồi thì con sẽ không được quay lại và ăn. And as we all know, this doesn't happen over one night. It needs a lot of repetition. It needs a lot of practice, as with any other work in the environment. Và chúng ta cũng phải nhận biết được rằng là chuyện này nó không thể nào xảy ra trong vòng chỉ 1-2 ngày được, mà nó cần rất là nhiều sự luyện tập và sự lặp lại của trẻ. We don't have very many rules, but one of them, at least in my school, is that you need to come to the table as a calm person. You cannot have a huge temper tantrums in a table, because we have to respect other beautiful, nice eating time. So then you need to go away if you cannot behave.
Of course, if the child needs to go to use the bathroom, for example, it's okay to leave. Then wash your hands and come back. But if he makes the decisions that I'm leaving because I don't want to eat, that's the end of the story. Thì thực ra chúng ta không có quá nhiều cái quy tắc về ở cái lĩnh vực ngay cái khu vực bàn ăn này, nhưng mà ở trường của cô thì cô có một cái quy tắc là nếu như mà khi con đến bàn ăn không có một thái độ bình tĩnh thì con không được đến cái bàn ăn này. Nếu như mà trẻ thường hay giận dỗi và trẻ khóc, trẻ ăn vạ thì đến cái bàn ăn này là đang phá hủy cái không gian ăn, cái không khí ăn tuyệt đẹp của những bạn khác. Nên là chúng ta sẽ cho những trẻ này ở ngoài nếu như những trẻ này có những hành vi như vậy. Còn đối với trường hợp là các bạn đứng dậy, các bạn sử dụng nhà vệ sinh thì sau đó mình cứ việc hướng dẫn cho các bạn này đi rửa tay rồi quay trở lại ăn. Nhưng nếu với những bạn đó không ăn nữa mà cứ đứng dậy chạy đi thì mình phải cứng rắn với bạn này là khi con đứng dậy và đi như vậy là cái giờ ăn của con đã hết rồi. It's also, children normally are so eager to eat. They want to taste, they want to feel, they want to touch the food. They really want to be independent and use their spoons, or if you already use with this one, little ones, the chopsticks. So they enjoy the time, and as they see that the other children are eating, little by little they will learn the habit that yes, this is a nice time that we all spend together. Thì thông thường là những trẻ nhỏ sẽ rất thích, giống như là trẻ bị thôi thúc để trẻ được ăn, được nếm, được cảm nhận, được sờ chạm những cái loại thức ăn này, và trẻ muốn được độc lập sử dụng cái muỗng. Đối với lại những trẻ mà bắt đầu có khả năng dùng muỗng để xúc, để múc rồi thì trẻ sẽ muốn được độc lập sử dụng chúng. Và khi mà bạn thấy các bạn của mình ngồi ăn như vậy thì dần dần bạn sẽ nhận ra đây là một cái khoảng thời gian tốt đẹp để có thể tất cả mọi người cùng ngồi lại với nhau và ăn uống. And of course, the younger the child is, the more guidance the child needs from adults. So we are really encouraging, let's see what you have in your plate. Oh, you have here some noodles. Let's taste the noodles. What else do you have there? Oh, you have some cucumbers. So you keep going, you keep talking about the food. Keep up the interest for them. Thì đương nhiên là trẻ càng nhỏ tuổi thì càng sẽ cần nhiều sự hướng dẫn đến từ người lớn. Thì chúng ta có thể luôn khuyến khích trẻ bằng cách là ôi con nhìn đi, xem là hôm nay con có món gì nè, con có mì nè, con ăn thử đi, con nếm nó thử đi. Ở trong đây có dưa leo nè, con nếm nó thử đi. Thì đây là cách mà chúng ta luôn nói về thức ăn để có thể giữ vững cái sự hứng thú của bạn đối với món ăn này. In my school infant community, they have 12 children. And there's 3 adults. So we have 2 tables that both hold 6 or 7 children. And in both tables, there's seat for 1 adult. We have 3 adults in the environment. So 2 of the adults are sitting in the table, so 1 in each table. And the 3rd adult is the one who is so-called server. So she's the one who will go and refill the bowls and take the empty ones out, give more maybe milk or water, whatever you have in the pitchers for the children. So we are really modeling that the adults who are eating with the children sit down and enjoy the meal, have nice conversation and guide the children. Not that they have to get up and down all the time throughout the mealtime, because that is also one thing that make them anxious to move, because if the adult is giving the model that I'm moving all the time. But if I calm down, sit down, really enjoy the food, talk about the food, what's in there, what do I like, how is the flavor, and have conversation about these topics, they really want to be there with you. Dạ, thì thường trong cộng đồng trẻ nhỏ trường cô á, là mỗi một lớp sẽ có khoảng 12 trẻ và có 3 người lớn ở trong đó. Thì cô sẽ chuẩn bị 2 cái bàn, mỗi cái bàn có thể ngồi từ 6 đến 7 trẻ, và mỗi một người lớn sẽ được ngồi ở một cái bàn ăn. Thì người lớn thứ 3 sẽ là người đi phục vụ, có nghĩa rằng là trẻ muốn ăn thêm canh, thêm súp thì là người lớn thứ 3 này sẽ giúp cho trẻ đổ đầy vô, hay là
họ sẽ giúp cho trẻ lấy những cái chén, những cái bát, những cái dĩa mà nó đã ăn xong rồi, đem đi hướng dẫn trẻ đi cất đi, hay là đổ thêm sữa cho những trẻ cần. Làm như vậy là để cho những người lớn mà ngồi ở bàn ăn của trẻ thật sự có thể làm mẫu cho trẻ cách mà người lớn này luôn ngồi xuống, cách mà ăn như thế nào, cách mà để trò chuyện cùng những cái bạn khác về những cái thức ăn, về cái mùi vị, về vân vân trong cái bữa ăn đó. Để như vậy hai cái người lớn khi ngồi ăn với trẻ không cần phải đứng dậy rồi di chuyển ở những cái nơi khác. Làm như vậy là sẽ khiến cho những bạn này lo lắng, và dần dần bạn sẽ hấp thu cái hình mẫu là mình ngồi ăn một chỗ không có được, mà mình phải luôn đứng dậy và di chuyển. Thì đó là cách mà sắp xếp trong môi trường của cô. Number 17 has been writing something to the chat as well. Yeah. So there are two questions from number 17. Okay. So first question, in the situation that we invite some child to volunteer for setting the table, but in that day, no one wants to volunteer, or just only one child who volunteered to set the table. So how we do that, how we solve that situation? Then you will do it with the child. But normally in the infant community, they love to work with the adult. Whatever you do, you normally have the groupie behind you. So quite often you find some child who is not busy with working with something. So you just tell them, come with me, we are going to set the table. You don't offer them choices, you just tell them, because it's a work as in any other work. Dạ, thì trong câu hỏi đầu tiên của chị Ái Tính đó là nếu như không có bạn nào đó muốn dọn bàn, hoặc chỉ một bạn xung phong dọn bàn, thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì đầu tiên nhất là chúng ta có thể, nếu như mình chỉ mời được một bạn thì người lớn có thể là người đi dọn bàn cùng với là trẻ đó. Và thông thường ở cái cộng đồng trẻ nhỏ, trẻ sẽ thích được làm việc chung với người lớn. Mỗi khi mà người lớn làm cái gì đó thì dường như có cả một nhóm trẻ đi theo sau để quan sát cái người lớn này. Và trong trường hợp nếu như mà không có bạn nào xung phong thì chúng ta có thể quan sát xem là bạn nào, trẻ nào không có quá bận với là công việc, và trẻ không có đang làm việc gì hết, thì chúng ta có thể đi lại và nói với bạn là con hãy đi với cô, chúng ta hãy cùng nhau dọn bàn ăn nhé. Thì như vậy là mình không có đưa trẻ lựa chọn, mà mình hướng dẫn trẻ đi đến làm cái công việc này luôn. Tại vì cái công việc mà dọn bàn ăn này nó là một công việc thực thụ, một cái công việc thực tế cho trẻ. Sometimes if you have a little younger child that you are just presenting this is an activity as any activity, and you need to present it to the child. Sometimes you even want to have only one child. If you know that he cannot concentrate so well if there's another child working. So maybe first time you really want to have only that one child with you, and you acting like the other one. So you are taking some things and she's taking some things, but you're guiding her all the time how to do it. And then maybe next time you ask that one and somebody else who already knows what to do to join, and then you will do it with 2 children. Dạ, thì nếu như mà có những trẻ mà rất là nhỏ và vừa mới vào lớp với chúng ta, thì chúng ta cũng phải trình bày cho trẻ cái cách mà trẻ phải dọn cái bàn ăn này. Tại vì nó cũng giống như là một công việc như là bao công việc khác ở trong môi trường của mình, nên mình phải chỉ cho bạn cách làm. Thì nếu như mà mình cảm thấy rằng là bạn này không có khả năng tập trung khi mà có một cái trẻ khác làm việc kế bên bạn, thì chúng ta sẽ chỉ mời một mình trẻ đó thôi, và chúng ta sẽ cùng trẻ chuẩn bị bàn ăn. Thì trong suốt quá trình đó chúng ta sẽ hướng dẫn bạn bằng lời nói là bạn nên chuẩn bị cái gì, con lấy cái gì trước, con lấy cái gì sau. Thì mình trình bày cho trẻ sau khi mà xong hết rồi, thì qua tới ngày hôm sau mình có thể mời một bạn là đã rất là thuần thục trong cái quá trình chuẩn bị bàn ăn này vào và để làm việc với trẻ, và lúc đó là mình và hai trẻ sẽ cùng nhau đi chuẩn bị bàn ăn. And then she had another one? Yeah, her next one is how old is the child when we starting to apply the limits at the dining table or at the commune eating table? From the beginning. Dạ, cô nói câu hỏi thứ hai của chị Tính là trẻ bao nhiêu tháng tuổi thì mình bắt đầu có thể áp dụng kỷ luật bàn ăn, thì cô nói là kể từ ngày đầu. Of course, being flexible, but yes, the limits are there. And we guide the child a little by little so they will start to follow the limits. And live with the consequences as well.
Dạ, thì thông thường á, là mình phải linh hoạt, nhưng mà mình sẽ phải cho trẻ thấy rõ là cái quy tắc, cái giới hạn nó nằm ở chỗ đó, và dần dần mình sẽ hướng trẻ đến cái quy tắc này, và đồng thời phải cho trẻ được trải nghiệm cái hệ quả. And there wasn't somebody else writing something as well? Yeah, there is number 38 and number 2. And number 17 just say that the beginning means that the first time the child come into the environment, right? Little by little, of course, you want to make it nice experience. So you, as with everything, you have to be flexible. But yes, they can see as you're setting the limits to others who has already been in the classroom. And it doesn't mean they can have a show there. We will have the same rules, but of course you have to be flexible and get the child to use to you and the environment so that they can really feel safe and secure there. Thì cô nói đúng rồi, là từ ngày đầu bạn vào trường, nhưng mà mình phải giúp cho bạn dần dần quen với lại cái luật lệ, cái quy tắc này. Đồng thời là trẻ cũng có thể ngắm nhìn những bạn khác, và trẻ sẽ hiểu được rằng là chúng ta cũng áp dụng cái giới hạn này với những là bạn khác ở trong lớp. Nhưng mà mình không có ép buộc trẻ là phải thực hiện đúng ngay hoàn toàn, mà mình dần dần mình sẽ đưa bạn vào cái quy tắc này để cho bạn có thời gian để bạn xây dựng cái mối liên kết với lại chúng ta, và cũng như là cảm thấy an toàn, an tâm khi ở trong lớp. Yeah, may I ask the question of number 38? Please. Do you have any documents relating to food and preparation of food for 0 to 3 child in the classroom? Let me think. I don't think I have, but we will continue the lecture and you will have some ideas. But let me think about it. If I will find something, I will let you know. Dạ, với câu hỏi của chị số 38 thì để cô suy nghĩ xem là cô có tài liệu nào không, thì cô sẽ nói cho mình nghe sau. Còn mà trong cái quá trình giảng bài thì cô nghĩ là cũng sẽ có nhiều cách hơn để cho mình biết là mình chuẩn bị đồ ăn, cũng như là các loại thức ăn mình cho các bạn từ 0 đến 3 như thế nào. Okay. Number 2, question of number 2. During mealtime, the children always making noises and playing with each other during that time. So should we put down the limits that the child cannot talk during the mealtime? No, we really want them to learn that it's a social situation. We really want to enjoy each other's company and we want to have conversations. But the limit is the same as in everywhere. You may not hurt yourself. You may not hurt others. You may not hurt your environment. Dạ, thì với câu hỏi của chị số 2 là chúng ta có đưa ra giới hạn quy tắc giờ ăn không được nói chuyện không, thì là không. Tại vì chúng ta muốn trẻ hiểu rằng đây là một tình huống xã hội và trẻ cần phải được giao tiếp trong lúc mà trẻ ăn. Nhưng mà chúng ta sẽ có giữ vững một cái quy tắc chung của lớp là trẻ không được làm tổn thương bản thân, không được làm tổn thương người khác, và không được làm tổn thương cho môi trường. And yes, sometimes they start to play, then you just say, hey, please give a nice time to your friend as we are having a nice dining time together. So you would stop it in the same way as if in any part throughout the day, another one is going to disturb someone else's work. Eating is work as well. Dạ, thì nếu như mà chúng ta thấy trẻ bắt đầu giỡn hớt với lại những bạn khác, thì chúng ta có thể nói với bạn rằng là con ơi, mình hãy ngồi ăn thật đàng hoàng nhé, vì bạn cũng đang muốn tận hưởng cái thời gian tốt đẹp mà bên cạnh cái món ăn của bạn. Thì đây là cách để mình ngăn ngừa trẻ, không cho trẻ làm phiền cái thời gian làm việc của người khác. Giống như là trong chúng ta có cái quy luật là không làm phiền những bạn khác đang làm việc, thì cái việc ăn uống này nó cũng là một cái công việc của những trẻ trong môi trường.
We really have to prepare the environment. We have to prepare ourselves. We really want to make all the eating situation a positive experiences. We never use food. There are little ones in our picture. We never use food as punishment. Dạ, đồng thời là mình phải chuẩn bị cho môi trường của mình cũng như là chuẩn bị cho bản thân để cho trẻ biết được rằng là cái tình huống mà trẻ sử dụng thức ăn nó là một cái tình huống mang tính tích cực. Mình không bao giờ sử dụng thức ăn như là một dạng hình phạt đối với trẻ. We all know how the bad experiences around food can affect, for example, the teenagers' eating habits. How many problems teenagers have, bulimia or anorexia, all those things, because they have had such a bad experience with something around food. Và chúng ta đều biết được rằng là những cái trải nghiệm tồi tệ liên quan đến thức ăn thì sẽ ảnh hưởng đến thói quen ăn uống, đặc biệt là của những bạn thanh thiếu niên. Đối với lại những cái bệnh như là bệnh chán ăn, bệnh bỏ ăn thì thường là xảy ra với những bạn mà có những cái trải nghiệm tồi tệ xung quanh đến thức ăn. So we never force children, but we never punish them with anything. So there is no excuse that the child, let's say the child doesn't want to eat. Maybe, I don't know, you need to tell me how is your eating situation built up, but let's say in some countries you serve different courses of food. And let's say if the child decides, I'm not going to eat one of them, it's not means you are not going to get the next one. It's like a fresh start when we serve the next course. So of course they can, because maybe they didn't like that one. Maybe they just are, let's say you have a salad first. Maybe some of them didn't feel like eating the salad. We encourage them to taste. We are talking them to have a little bites. If they don't, they don't. Let's say then you will have maybe a soup. Maybe he's eager to have the soup. Maybe he didn't want to eat the salad because he really waited to have the soup. So it would be awful if we would say, if you don't eat this, you won't get this and this and this. Or the other one is that, I don't know if your culture, but at least in Western cultures, in old days, people get to punish children by, if you don't eat your plate empty, you don't get the dessert. That's like the dessert should be equal with anything else. We should never take any part the food out of the child. They have the right to have everything that everybody else has. Yes. Sorry, it was a long one. Yeah. Dạ, thì đồng thời là chúng ta sẽ không có ép buộc trẻ ăn bất kỳ một loại thức ăn nào, nhưng mà mình luôn luôn khuyến khích chứ mình không bao giờ ép buộc trẻ ăn một loại thức ăn gì. Ví dụ giống như là khi mà chúng ta cho trẻ ăn salad thì nếu như hôm đó trẻ không muốn ăn thì mình luôn có thể khuyến khích bạn là con hãy ăn thử đi, con hãy thử nếm một miếng đi. Nếu như mà bạn không muốn cắn hay bạn không muốn ăn thì mình cứ việc không có ép bạn, và ngày hôm sau mình sẽ chuẩn bị những cái món liên quan đến salad nhưng mà nó theo một cách khác. Thì có thể lý do là cái ngày hôm mà các bạn không muốn ăn tại vì các bạn đang rất muốn thử một cái món súp mới hoặc là một cái món canh mới và do đó bạn không muốn ăn. Nhưng mà mình không có nói với bạn rằng là bây giờ nếu như con không ăn salad đó là cô sẽ không cho con ăn canh, thì mình sẽ không nói như vậy. Không biết là mọi người theo văn hóa của chúng ta như thế nào, nhưng mà ở theo văn hóa phương Tây á, hồi mà lúc còn theo truyền thống thì họ sẽ nói rằng là nếu như mà con không ăn sạch ăn trên dĩa thì ba mẹ sẽ không cho con ăn đồ ăn tráng miệng. Chúng ta không nên làm như vậy, tại vì là đồ tráng miệng nó sẽ được nó cũng bình đẳng như là những loại thức ăn khác, và trẻ được xứng đáng nhận tráng miệng như là tất cả mọi người khác ở trong bàn. How is the habit in your schools? Is the school serving the same food for everybody, or are the families bringing their own child food to school every day, or how do you do with the food?
Dạ, thì ở trường ở Việt Nam của chúng ta thường nó sẽ có thói quen ăn uống như thế nào, là trường phục vụ tất cả các bạn cùng một loại thức ăn chung, hay là từng bạn sẽ mang từng loại thức ăn mà gia đình đem đến cho các bạn ăn? Dạ, mọi người hãy trả lời cô đi mọi người. Here in Vietnam, the school will prepare food and everyone will have the same. Oh, that's lovely. That's how we have as well. But in many places, people bring their own lunch boxes, for example. So it's lovely. So if you have a child who is allergic to something, when it's cooked, the cook or whoever is preparing it can make something that looks as similar to that as for others. So the one who can also feel that I'm included to this group, even though if I cannot eat exactly the same food. Dạ, thì ở Phần Lan họ cũng như vậy, có nghĩa là trường chuẩn bị thức ăn chung cho tất cả mọi người. Nhưng mà ở một vài đất nước khác thì họ là trường trẻ tự bỏ thức ăn vào trong cái hộp xong rồi mang đến ăn trưa. Thì đối với lại trường hợp mà gặp trẻ bị dị ứng thì chúng ta nên kêu cái người đầu bếp là khi mà họ nấu cái món đó thì loại bỏ cái phần dị ứng ra, nhưng mà chuẩn bị cho bạn này một cái món khác thay thế vào mà trông giống như là cái món bạn bị dị ứng, để khi mà bạn ngồi cùng ăn với tất cả những bạn khác ở trong bàn, bạn không cảm thấy rằng là mình bị loại trừ, mình bị bỏ riêng ra chỉ vì cái căn bệnh dị ứng của bạn. Was there any other questions? Yeah, there's another question for number 24. Yeah, if the child doesn't want to use the spoon to scoop his food, and he always wait for the support of the guys or the assistants, because the child have the habits like that at home, when the grandparents all the time scoop the food and put it in the mouth of the child. So in that situation, how can we discuss with the parents so that we can help the child and let the child know we have to use the spoon on his own? Very good question. That's the same question when, I don't know if it's in fashion in Vietnam, but in Europe it's very fashion, this finger food thing going on. Yes, we from the beginning show them what are the utensils that we use. If you use spoon, that's great. For the small ones, we always, when we set the table, we set them the spoon and the little fork. And if they eat it with their fingers, that's okay. But we model by eating with our spoons and forks and knives. And if he is eager to eat, but maybe he hasn't been able to practice at home with spoon at all. Maybe somebody has been feeding him. So we make sure that even from the beginning, if he needs some guidance, some help, if we need to still feed him to make sure that he gets some food, he should have his own other spoon in his hand. And quite soon he will start to do the same movements because he really wants to be independent. But then you can cooperate. You can put one spoonful next to his mouth and he can take it. He might even put the empty spoon next to his mouth because he thinks he's doing the same movements. So then you put again, then he will put, maybe there is something or it's empty. So you guide the child through this process and little by little they will learn. Sometimes they are so hungry and they love food so much that they are eating with one hand with spoon and the other hand is putting the food to their mouth by hands. That's okay. It's a period when they are learning how to eat properly. Dạ, câu hỏi của chị số 24 thì cô nói rằng là đây là một câu hỏi rất là hay. Thì không biết là mọi người ở văn hóa chúng ta Việt Nam như thế nào, nhưng mà ở văn hóa châu Âu họ thường có một cái dạng là trẻ ở độ tuổi này khi mà vào lớp thì trẻ sẽ thường dùng tay để bóc thức ăn. Thì với cái trường hợp này, đồng thời là trẻ cũng như mọi người nói ở đây là trẻ không được sử dụng cái nhà thì thường ông bà cũng hay đút cho trẻ ăn á, thì là cô sẽ chuẩn bị cho trẻ một cái bộ dao, muỗng, dĩa như tất cả mọi người khác. Thì đôi khi là
trẻ sẽ cảm thấy đồ ăn ngon quá và trẻ thực sự là trẻ muốn bóc trẻ ăn. Nhưng mà là người lớn, khi mà chúng ta ngồi cùng bàn với trẻ thì chúng ta sẽ làm mẫu cho trẻ thấy là chúng ta sẽ sử dụng những cái bộ dao muỗng dĩa này như thế nào. Ờ, Sau đó rồi thì chúng ta sẽ dùng dần dần hướng dẫn bạn. Với những bạn mà không muốn thực sự không cầm cái muỗng lên mà chúng ta cần phải đút ăn thì chúng ta nên để trong một tay của bạn một cái muỗng và chúng ta sẽ đút cho bạn ăn. Thì khi mà chúng ta đưa thức ăn lên gần miệng của bạn, đôi khi là bạn ăn xong rồi thì bạn sẽ vô thức cầm cái tay mà có muỗng á, do dù cái muỗng là cái muỗng trống thì bạn cũng đưa vào trong miệng của mình. Thì đó là bạn đang muốn dần dần được độc lập hơn, được tự mình sử dụng cái muỗng này. Và dần dần như vậy thì chúng ta sẽ giúp cho bạn tự sử dụng muỗng. Và đôi khi trong lớp của mình, nếu như mà mình thấy có những bạn là biết sử dụng muỗng rồi, nhưng mà khi mình dọn thức ăn lên thì bạn là một tay dùng muỗng ăn và một tay còn lại lại bỏ thức ăn vào trong miệng, thì đôi khi nó đến từ cái việc là bạn quá đói và bạn rất thích loại thức ăn đó. Thì cũng không sao hết, cứ việc cho bạn làm vậy, nhưng mà dần dần mình hướng đến việc là bạn chỉ sử dụng muỗng thôi. More questions? Dạ, mọi người còn còn có bất kỳ câu hỏi nào dành cho cô hay không? If there is no more questions in chat right now, let's have a break. And then if something comes to your mind, we can continue from that. Dạ, thì bây giờ nếu như mọi người không còn câu hỏi, chúng ta sẽ nghỉ giải lao chút nha mọi người. Sau giải lao mọi người nếu như có bất kỳ câu hỏi nào thì là mọi người hãy hỏi cho cô. Let's have 50 minutes break now. So it's now 6:40 for you, isn't it? So let's come back like 6:55. Dạ, chúng ta sẽ nghỉ giải lao 15 phút nha mọi người. Bây giờ là 6:40, chúng ta sẽ vào lúc 6:55. See you soon. Hẹn gặp lại.
Before we start, if you want to see, it's really snowing here. Dạ, trước khi chúng ta bắt đầu, nếu mọi người muốn thấy thì đây là trời tuyết nơi cô ở. We have a lot of, getting to be a lot of snow. Dạ, thì ở đây có rất là nhiều tuyết. I'm standing in my balcony Dạ, đây là hành lang của cái nhà cô. looking outside. Everything is so quiet and peace because it's only 2:00, so everybody's still at school and at work, but it's so quiet and so white. Dạ, lý do mà yên tĩnh như thế này tại vì lúc này là vẫn 2 giờ chiều và mọi người vẫn đang làm việc và ở trường nên là nó rất là yên tĩnh. And more is coming. Và sẽ có nhiều tuyết hơn. I like winter, but I'm really looking forward to come there in the beginning of the year in February. Cô nói cô rất là thích mùa đông nhưng mà cô rất là mong chờ được qua đất nước của chúng ta vào đầu tháng 2. There's something in the chat. They said that the snow look really beautiful because we have never seen the snow before. That's what I think. I would give you a little peek. Let's see how does it go during this week. It might smelt away, but we might get some more. It is very nice because it's just snowing right now, so everything is very clean and white. Dạ, thì cô muốn đó là lý do tại sao mà cô muốn cho mọi người thấy tuyết như vậy nó như thế nào. Thì ngày mai có thể là trong tuần này có thể tuyết có thể tan nhưng mà con nghĩ rằng là tuyết nó sẽ rơi dày thêm và lý do mà mọi người nhìn khung cảnh nó đẹp như vậy là tại vì tuyết nó vừa mới rơi thôi nên là nó rất là sạch và trông rất là trắng. There's something else? Yeah, they say that when you come into February in Vietnam, the weather will be really comfortable. Yeah. To me, I think it will be even hot. Dạ, cô nghĩ đối với cô thì lúc đó nó còn nóng hơn mọi người. Really looking forward to that. To spend the March there. Cô rất là mong chờ là cô có thể dành chọn tháng 3 ở đất nước của chúng ta. Okay, let's continue with the lecture. Chúng ta tiếp tục với bài giảng nha mọi người. This is, I think, where we stopped. Yes. So, in your environment, you may have dining tables, if you have room for that, or you may use your working tables and then the children just need to prepare the tables together and carry all those working tables and put them together before they put the linens, the tablecloths on. Thì nếu như mà môi trường của chúng ta rộng thì chúng ta luôn có thể chuẩn bị sẵn những cái bàn ăn dành cho trẻ. Nhưng nếu mình có một môi trường hẹp hơn thì chúng ta luôn có thể mời trẻ bê những cái bàn làm việc của trẻ ghép lại với nhau để trở thành bàn ăn trước khi mà chúng ta trải cái thảm trên đó. And you remember that's a very good activity, moving the furniture, so they need two of them to carry the tables and then they can carry the chairs as well. Và mọi người nên nhớ thì đây là một hoạt động rất là tốt. Chúng ta luôn có thể mời 2 trẻ cùng di chuyển những cái bàn mà ghép lại với nhau và những trẻ khác thì cùng mang ghế đến và ghép lại vào trong cái bàn ăn này. These food preparation pictures I will be showing you now, they are from the different environments. Some of the trainings and most of them are from some of the training centers, so they are not just in one environment. Thì những cái bàn sau mà cô cho mọi người xem thì nó có thể nằm ở những cái môi trường khác, ở những cái trung tâm đào tạo khác, nên là nó không chỉ có một cái bàn này như mà mọi người thấy đây. So somewhere near to your dining area and your food preparation activities, you should have
a cupboard where the children can find all those utensils, what they need for setting the table, and also all the replacements that they need for food preparation activities. Dạ, ở gần khu vực ăn uống cũng như là khu vực chuẩn bị các thức ăn thì chúng ta nên có một cái tủ, trong đó chứa tất cả những cái dụng cụ nhà bếp mà trẻ cần để trẻ có thể đi sắp xếp bàn ăn, cũng như là những cái vật mà trẻ cần để trẻ có thể thay thế trong các cái bài học chuẩn bị thức ăn của mình. Here's one example, and here's another example. Dạ, cái tủ trước là một ví dụ và tủ này là một ví dụ khác. So I'm going to give you some ideas of what kind of food preparation activities you could have. But again, remember, everything should be cultural. So there might be some ideas that would not work with you. And then, for example, I don't have, unfortunately, because I couldn't find a picture of a beautiful food preparation activities to make rice balls, which is lovely and so simple, but something like that would work for you very nicely. Rice balls, the balls. Dạ, ok. Dạ thì cô có thể giới thiệu cho mọi người một vài hoạt động chuẩn bị thức ăn, nhưng mà cô dặn dò mọi người rằng cái việc chuẩn bị thức ăn này nó liên quan đến cái khía cạnh văn hóa của mình, nên là những bài mà cô đưa ra mọi người hãy xem xét xem là nó có phù hợp với văn hóa của mình hay không, và mình có thể bắt đầu áp dụng những cái bài học này được hay không. Thì cô rất tiếc là không có tìm được cái bộ học cụ hay là cái hình ảnh của học cụ mà để cho chúng ta làm những cái miếng gạo vo viên hoặc là miếng xôi vo viên của mọi người. Thì cái đó thì cô không tìm thấy, nhưng mà cô đã từng thấy có một chỗ làm rồi và nó rất là dễ làm. These two shelves are very full because these are from the training center. You may not put so many things on the shelves at the same times, but make sure you have enough. Thì hai cái kệ mà mọi người thấy ở đây á thì nó rất là đầy, tại vì đây là trung tâm đào tạo nên là họ để tất cả những cái học cụ trên đó để đào tạo mọi người. Nhưng mà với lớp học của chúng ta thì chúng ta chỉ để một lượng vừa đủ thôi, nó vừa đủ cho các cái trẻ sử dụng ở trong lớp của chúng ta. So just to give you some ideas, making lemon water or any kind of water, a nice activity, very simple one. You would have it, set it on a shelf so that you have a bigger picture back here that stays on a shelf and it has just water in it. So the bigger one just have juice in it, right? The bigger one will stay on a shelf and it has water in it. Yeah. Okay. So the water you made from lemon will be poured into this, right? Or just water, just plain water? Now just tell that there is a bigger pitcher that stays in the shelf that has water in it. Okay. Dạ rồi, thì cái hoạt động này mà mọi người đang thấy ở đây nó là làm nước ép chanh. Thì mọi người có thể luôn chuẩn bị bất kỳ những cái hoạt động nước ép nào. Thì mọi người có thấy cái bình lớn nó nằm ở phía sau không ạ? Thì cái bình đó nó sẽ đựng nước ở trong đó. And then, as you see, there's a bowl in the left back corner. There you will have pre-cut lemon or mandarin or whatever cucumber pieces, and the child can take some from there to this first bowl that is on the left, and then take the tray to the table. Thì ở ngay cái chén mà mọi người thấy ở bên tay trái, góc trái ở trên cùng của mọi người á, thì đó là nơi mà mọi người sẽ để những cái lát chanh hoặc là những lát dưa leo hoặc là cam hay là quýt mà mọi người đã cắt sẵn vào trong đó, và trẻ sẽ lấy những cái miếng này đặt vào trong cái dĩa đầu tiên ở bên góc trên tay trái của cái khay. Thì trẻ từ đó sau khi đã lấy xong rồi thì trẻ sẽ bê cả cái khay này về lên bàn để mình hoạt động. Then the child will open the lemon squeezer. In this environment, of course, you have to use what you find. Most probably you will have a real lemon squeezer. I think this is a garlic press. Normally we only use things for the real use, but if that's your only option, as you can see,
you still need to prepare the environment in a way that the children can work. Dạ, thì chúng ta thấy ở đây là có một cái đồ để ép chanh. Thì cô nói rằng ở trong môi trường của chúng ta có thể không tìm được cái món này, thì chúng ta có thể sử dụng cái dụng cụ nào khác để chúng ta có thể giúp cho trẻ hoạt động. Giống như là cái đồ mà chúng ta ép tỏi thì mọi người có thể chuẩn bị bất kỳ cái gì đó, nhưng mà cái hoạt động đó là trẻ phải thực hiện được. The child will open the lemon press, put one piece of the lemon there and squeeze it and pour, well, this one, you have to squeeze it in top of the pitcher, for the little pitcher that's on the tray. So the lemon juice will go there. And then the child puts the squeezer back on a tray, open it and empty it, put the residue on that little bowl that is on the right side. Và với hành động này, với cái hoạt động này là trẻ sẽ lấy miếng chanh đặt vào trong cái dụng cụ ép nước chanh. Sau đó sẽ đưa cái dụng cụ ép nước chanh này lên trên ngay chỗ cái miệng của cái bình mà mọi người đang thấy được đặt ở trong khay. Thì trẻ sẽ ép nước và nước sẽ chảy vào trong cái bình đựng này. Sau đó trẻ sẽ đặt lại cái dụng cụ này ở trên khay, mở dụng cụ ra và lấy vỏ chanh bỏ vào trong cái chén ở bên góc trên tay phải của mọi người. And the child can repeat this as many times as he wants to. Và trẻ có thể lặp lại hoạt động này bao lâu mà trẻ tùy thích. And when he's done, he will take the tray back to the shelf. Sau khi thực hiện xong thì trẻ sẽ bê khay trả lại về kệ học phụ. And then he will take the cover away from the bigger jar that has water in it and pour the lemon juice in it. Sau đó là trẻ sẽ dỡ cái miếng đậy của cái bình đựng nước ở đằng sau và trẻ sẽ rót nước chanh từ trong cái bình đựng nước nhỏ sang cái bình này. And then we have this big spoon here, so she will stir and mix the lemon water with the water. Và cũng có Lemon with the water. Dạ. Mình cũng có một cái muỗng gỗ rất là lớn ở đây. Thì trẻ sau khi đổ chanh vào trong nước rồi thì trẻ sẽ dùng cái muỗng gỗ này để khuấy lên để trộn đều nước chanh và nước. And then he will go and empty the little bowl that has all the used pieces of a lemon to the compost pail. Sau đó thì trẻ sẽ đem cái chén đựng những cái vỏ chanh và đổ những cái vỏ chanh này vào trong thùng rác hữu cơ. You will have something like apple slicing. Very simple activity again. The only thing that you really need to remember that we don't ever give the children, the little ones, a whole apple. It's too rounded, and if you try to push it, it will roll away. So we cut it in half in a horizontal way. Dạ, thì đây hoạt động tiếp theo là hoạt động cắt táo. Thì như mọi người thấy đây là một hoạt động rất là đơn giản. Nhưng đối với trẻ nhỏ, mình không có cho trẻ để nguyên một trái táo xong rồi trẻ để cái dụng cụ cắt táo này lên mà trẻ ấn xuống. Tại vì đối với những trẻ nhỏ này, khi mà trẻ ấn như vậy á, là trái táo nó sẽ lăn đi, nó sẽ văng mất. Nên là chúng ta sẽ cắt cái trái táo này một nửa, cắt ngang cái trái táo này để cho trẻ có thể thực hiện cái hoạt động này. This is an activity that I show every time to the children in a standing position next to the table. Thì đây là hoạt động mà cô lúc nào cũng chỉ cho trẻ đứng để thực hiện hoạt động, đứng kế bên cái bàn để thực hiện. Because when the child is standing, they has more muscle power to use, because sometimes the skin of the apple can be so hard that you really have to use a lot of power to get the slicer through it. Yeah. Thì lý do mà cô cho trẻ đứng là tại vì cô muốn trẻ có khả năng là sử dụng sức mạnh, toàn bộ sức mạnh cơ bắp để trẻ có thể thực hiện cái bài này. Tại vì đôi khi là cái da của cái trái táo nó rất là cứng, thì có nhiều trẻ ngồi sẽ không ấn được, nên là cô muốn là trẻ đứng và trẻ có cái thế hơn để trẻ có thể ấn xuống và cắt xuyên qua được cái miếng táo mà cô đã chuẩn bị cho trẻ. So again, if you think what we have here is the bowl on the left that has the halves of the apples, and that will stay on a shelf.
And then on a tray, you have 3 bowls. The child will take 1/2 of the apple on the first bowl, then take the tray to the table. Dạ, thì ở đây mọi người thấy có 4 cái tô. Thì cái tô đầu tiên nhất ở phía bên tay trái của mọi người nó nằm ở ngoài khay. Thì đây là cái tô đựng những nửa trái táo. Thì mọi người cắt ra một nửa thì mọi người đặt những cái miếng nửa trái táo này vào trong cái tô này. Và cái tô này lúc nào nó cũng ở trên kệ. Sau đó trẻ sẽ lấy một nửa miếng trái táo này, trẻ đặt vào trong cái tô đầu tiên ở phía bên tay góc trái phía trên của cái khay. Sau đó trẻ bê cả một cái khay này về lại bàn để trẻ có thể thực hiện hoạt động. Then the child will take the half of the apple from the bowl and put it on a cutting board, and then with 2 hands push the slicer through the apple. Và sau đó là trẻ sẽ để khi mà về đến bàn rồi, trẻ sẽ lấy miếng táo đặt lên trên thớt và sau đó sẽ dùng tay ấn cái dụng cụ cắt xuyên qua cái miếng táo này. It's good that it has 2 handles, so both of the child's hands are busy working, so because we never want them to put their fingers underneath the slicer because it is really sharp. Và cái hoạt dụng cụ này rất là tốt là nó có 2 cái tay cầm để cho trẻ có thể sử dụng cả 2 tay của trẻ. Nếu như nó chỉ có một tay á, là nó rất là nguy hiểm, tại vì chúng ta không bao giờ muốn trẻ để cái tay trống còn lại của mình không thực hiện gì hết, lại đặt cái ngón tay nó ở dưới cái dụng cụ cắt này, vì cái dụng cụ cắt này nó rất là bén. So as the child has pushed it down now, the child will first take the middle part, the core of the apple away and put that in the little tiny bowl that's in the middle. Sau khi mà trẻ đã cắt xuyên qua được cái miếng táo này rồi thì trẻ sẽ lấy cái phần giữa có cái cuốn táo đặt vào trong cái tô nhỏ ở giữa của cái khay. And then after that, with those little tongues or tweezers that are next to it on the right side, he will piece by piece lift them from the slicer to the bowl that sits on the right side. Và còn những cái miếng táo đó được cắt thì là trẻ sẽ lấy từng miếng, nhặt từng miếng và đặt nó vào trong cái tô ở bên góc trên bên tay phải của chúng ta. And when the child is done, if he wants to, he can take the first bowl and get another half of an apple and repeat all this activity. Và sau khi trẻ đã thực hiện xong, nếu trẻ muốn được lặp lại thì trẻ sẽ lấy cái tô đầu tiên ở bên góc trên bên tay trái của mình, đi lại trên kệ lấy thêm một miếng táo nữa, xong rồi đặt vào trong đó và có thể lặp lại hoạt động. And after he's done, after he doesn't want to do anymore, he will take the bowl with apple slices to the place where you take the food that are already prepared to be eaten in the next communal eating time. For example, in my classroom, it's in top of the shelf. Up here, we have a place where they will bring all the prepared food. So then they have a place where to put them to wait to be eaten later. Dạ, thì sau khi mà trẻ đã cảm thấy là trẻ đã thực hiện xong hoạt động rồi, trẻ không muốn làm nữa, thì trẻ sẽ cầm cái tô ở bên góc trên tay phải của mình, đó là tô đựng những cái miếng táo, thì trẻ sẽ đem nó đặt ở cái vị trí mà mọi người quy định để mọi người giữ thức ăn ở chỗ đó, để khi mà đến giờ ăn chung mọi người có thể đem cái thức ăn này ra để phục vụ cho mọi người. Thì đối với lại cái môi trường của cô, thường cô sẽ để cái tô này ở trên cái tủ đựng những cái đồ vật mà để cho trẻ chuẩn bị bàn ăn, và cũng như là để thay thế trong quá trình sử dụng các cái hoạt động chuẩn bị thức ăn này. It is nice if it's near or next to that cupboard, on top of that cupboard, because then it's also a visual cue for the child, because now she has placed the bowl there. She needs to find a same kind one and replace that to the tray, an empty one to the tray. Dạ, thì việc mà mình đặt cái tô góc trên bên phải này ở cái vị trí gần cái tủ đó hoặc là ở trên đầu tủ đó thì nó giúp cho trẻ có thể dễ dàng lấy cái điểm tham chiếu từ cái tô này, sau đó trẻ có thể mở cái tủ ra tìm cái tô giống y hệt như vậy và đem cái tô mới đó về đặt lại ở trên khay. To make it ready for the next one. Dạ, làm vậy để chuẩn bị sẵn sàng cho bạn tiếp theo sử dụng.
as you can see with this, and you already maybe paid attention in the earlier picture, with all these trays, we have this underlay, which is a little bit sticky one. So the bowls and cutting boards and all the materials will stay easily on a tray while the child is carrying the tray. Dạ, thì như mọi người đã thấy hoặc là mọi người nếu có để ý sẽ thấy là sẽ có một cái miếng thảm nhỏ ở dưới tất cả những cái hộp cụ này. Thì cái chất liệu đối với lại cái chất liệu của miếng thảm này sao cho là nó phải không có quá trơn trượt, nó hơi đứt. Thì để khi mà trẻ để những cái tô này lên và những cái thớt này mà trẻ mang đi, trẻ cầm trái bê khay đi thì nó sẽ không bị di chuyển. You could also have something like spreading, have little crackers or rice cakes or something on a bowl. They are all set up basically in the same way. So you would have the materials on the left side on a bowl that will stay on a shelf. I'm sorry, spreading mean you're spreading the butter, spreading the jam? Yes, peanut butter, jam, butter, cream cheese, anything you spread. Dạ, thì cái hoạt động tiếp theo là hoạt động mình trét bơ đậu phộng hoặc là trét mứt hay là trét những cái chất những cái gì đó mà mình hay ăn lên trên những cái vật dụng như bánh mì đúng không mọi người? Thì ở đây là cái hoạt động mà cô chuẩn bị cho trẻ. Thì như mọi người thấy lúc nào bên phía tay trái của mình ở trên kệ nó cũng là một cái tô hay một cái vật gì đó nhằm để đựng những cái vật mà trẻ sẽ dùng để trong cái bài của mình. Thì cái chén ở ngoài đây, cái chén góc trên bên trái này sẽ dùng được đựng bánh quy hay là đựng bánh mì hay gì đó để cho trẻ có thể sử dụng với bài này. So the child will take one or two crackers or rice cakes or whatever you are putting the spreading on, take that to the first bowl and then take to the tray. On the table, you have the something to spread in the middle little bowl. They will take that with knife and spread it on a little piece of cracker or something, and then the last bowl is for serving. Thì với cái bài này thì khi mà trẻ muốn thực hiện hoạt động là trẻ sẽ lấy bánh quy hoặc là bánh gạo, trẻ đặt vào trong cái dĩa đầu tiên ở góc trên bên trái của cái khay. Thì cái dĩa ở giữa là nó sẽ chứa cái chất liệu mà mọi người muốn trẻ trét trong cái bài này, ví dụ là bơ đậu phộng hay là mứt ở trong đó. Sau đó rồi trẻ sẽ bê cả một cái khay này về trên bàn, và về đến bàn rồi thì trẻ sẽ dùng cái con dao dưới đây để trẻ lấy cái chất liệu đó, trẻ thoa đều lên trên cái miếng bánh quy hoặc là miếng bánh gạo. Sau đó là đặt cái miếng bánh quy hoặc miếng bánh gạo đã được pha rồi lên trên cái tô ngay chỗ này để cho chuẩn bị sẵn sàng phục vụ cho người khác. Then you could have a banana peeling and slicing. Tiếp theo là mình có thể có hoạt động là lột vỏ chuối và cắt chuối. Basically, again, done in the same way. You take the banana on a tray, you carry the tray on a table, you peel it, and then the child will slice it. And with the little tongues, he will lift up all the pieces to the serving bowl, and the other bowl is for the peels that has been taken out. Yeah, I'm sorry. The dish above is for the peel, and the below it will be for the sliced banana pieces, right? Yeah, yes. Yes, thank you. Dạ rồi, với cái bài này thì cũng tương tự như những bài hồi nãy là ở bên góc bên trái sẽ được đặt sẵn những trái chuối. Khi trẻ muốn thực hiện thì trẻ sẽ lấy một trái chuối, trẻ đặt vào trong khay, xong rồi trẻ bưng nguyên cái khay về trên bàn. Thì sau đó là trẻ sẽ lột chuối, vỏ chuối đã được lột sẽ được đặt ở trên cái dĩa ở phía trên bên phải. Sau đó trẻ sẽ dùng dao này để cắt chuối ra, rồi trẻ sẽ dùng cái miếng gấp, cái đồ gấp ở đây để trẻ gấp từng miếng chuối và đặt vào trong cái tô ở góc dưới bên phải. So then again, the child is taking the serving bowl to the shelf or table to wait and get a new one here, and then go to empty the one that has the peels to the compost pail and replace the bowl. Dạ, thì tương tự như vậy là trẻ cũng sẽ bưng cái tô về đến cái vị trí mà để chứa thức ăn để dành cho phục vụ nguyên cái cộng đồng. Sau đó rồi thì trẻ sẽ tìm cái tô tương tự để thay thế, rồi đồng thời sau đó bạn sẽ cầm cái dĩa ở góc trên bên phải này, các bạn đi đến cái thùng rác hữu cơ và bạn bỏ hết những cái vỏ chuối vào trong đó.
If you take a careful look, you can see that the ends of the bananas has been cut off, and they have made one cut with the knife like this and this. So there's two marks, so it's easier because there's like a little starter, so it's easier for the child to start to peel it. Thì nếu như mọi người để ý kỹ là ngay cái phần cuống chuối nó đã bị cắt phẳng, và đồng thời là mọi người sẽ thấy hai cái vết cứa nhỏ ở trên cái phần mà đầu cái trái chuối mà sau khi chúng ta đã cắt cuống chuối đi rồi. Lý do mà chúng ta cứa hai vết nhỏ như vậy để làm dấu, giúp cho trẻ có thể dễ dàng lột được những cái vỏ chuối. Then you would have peeling and cutting vegetables, for example, cucumbers, carrots, or anything from your culture that can be easily be peeled. Not anything too round, that would be too hard for the child, but something rather longer one that you can easily keep on a table while you are peeling it. Tiếp theo là hoạt động lột và cắt rau củ quả. Thì các cái hoạt động này mọi người có thể là sử dụng dưa leo hoặc là cà rốt. Thì với cái hoạt động với cái việc là bào vỏ và cắt này á, chúng ta không nên sử dụng những cái loại rau củ quả mà nó có hình dáng quá tròn, mà thay vào đó là mình sẽ nên sử dụng những cái hình dáng hơi dài một chút xíu, như là cái trái dưa leo hoặc là trái cà rốt, cái củ dưa leo, trái dưa leo hoặc củ cà rốt. Tại vì lúc này mình trẻ có thể dễ dàng để những cái rau củ quả này lên trên cái miếng thớt và có thể dễ dàng bào cái vỏ của chúng. You can also have preparing some fruits or some berries, for example, strawberries, grapes. We have currant season. Whatever berries you have, they can take the colander, go and rinse them, and then take them, each one of them, separate from the punch and put them to be served. Thì mình luôn luôn có thể cho trẻ thực hiện chuẩn bị những cái quả mọng, ví dụ giống như là hay là chuẩn bị trái dâu. Thì ở đây là mọi người có thể là chuẩn bị cho trẻ là dâu, rồi xong rồi nho hay là những cái loại quả mọng khác. Thì trẻ sẽ lấy cả một chùm, trẻ đặt và trẻ đem về trên bàn. Sau đó là trẻ sẽ cầm cái rổ chứa những cái trái này, đem đến bồn nước xả cho chúng thật là sạch. Sau đó rồi đem về cái vị trí trên bàn, rồi trẻ sẽ đứt từng trái ra khỏi cái chùm của nó và đặt nó vào trong cái tô để sẵn sàng phục vụ cho mọi người. Just another picture of the same activity. Thì đây là cái hoạt động mà chuẩn bị trái cây hoặc là các quả mọng nè mọi người, nhưng mà nó chụp ở một góc khác. You can also do lemon squeezing orange juice, even though we don't use oranges because at least here they are so big that they are too big. The halves of them are too big for the child's hand, so we use mandarins or clementines instead. Thì tiếp theo là ép nước cam. Thì thông thường ở môi trường của cô hoặc là ở bên văn hóa của họ, trái cam thường nó rất là to, nên là nó quá to so với cái tay của trẻ, nên trẻ rất khó có thể bóp vào. Thì thay vào đó là thường họ sử dụng quýt hoặc là cam đường. This is one of those only works that in my environment we do so that the child squeeze a mandarin juice for herself and drinks it like a little vitamin C shot. Of course, she can repeat and do as many as she wants, but this is not a communal work. And that was really nice because that was one of those only food preparation activities we could have on a shelf during the COVID because the child is not sharing it with anyone. Thì với cái hoạt động này trong môi trường của cô thì thường là đây là hoạt động duy nhất mà trẻ không chuẩn bị chung cho tất cả các bạn ở trong lớp. Có nghĩa rằng là khi mà trẻ ép nước từ cái trái quýt xong rồi thì trẻ sẽ đổ vào trong ly và trẻ sẽ uống ngay. Nó giống như là việc bổ sung vitamin C ngay tức thì cho trẻ.
Thì cái hoạt động này nó hay ở điểm là trong thời gian Covid, đây là hoạt động duy nhất mà cô có thể để lại ở trong lớp để cho các bạn thực hiện. You could also have, if you use cheese, if the children are doing pizza bread, or if you have pasta, whatever is in your, again, think about what's culturally appropriate, but it's a lovely work to do a cheese grating. Hoạt động tiếp theo là hoạt động cắt phô mai. Thì nếu như mà chúng ta cho những bạn này chuẩn bị bánh mì, hay là chuẩn bị bánh pizza, hay là những cái món ăn như là mì Ý đồ á, thì là chúng ta có thể hướng dẫn bạn cắt pizza, cắt phô mai với lại cái hoạt động này. Nhưng mà mọi người nên chú ý đến vấn đề văn hóa, thì đây là văn hóa của cô nên nó có cái hoạt động này. We have egg peeling activity. Thì tiếp theo là hoạt động lột vỏ trứng. And then we also have the grinding eggshells activity. Và đây là hoạt động nghiền vỏ trứng. So as I told you, we can use those to give some nutrition for the plants in an outdoor environment. Và như cô đã nói thì chúng ta có thể vận dụng cái hoạt động này để có thể cung cấp thêm dưỡng chất cho những cái cây thực vật ở trong lớp cũng như là ở ngoài lớp. You could also have serving tea activity. This is for the older children, somewhere around 2.5, where they beautifully set up the table for two. They put two beautiful table mats against each other on the table. They prepare the tea. They serve. They put beautiful small teacups on the table, and they invite one of their friends to have a moment and enjoy the tea with them. And maybe you have there a little box like we did, where you have a cracker or something that they can enjoy while they are having a tea moment. Dạ, thì hoạt động tiếp theo là hoạt động phục vụ trà hoặc là hoạt động pha trà. Thì với cái hoạt động này á, chúng ta sẽ cho những trẻ lớn tuổi hơn một chút xíu thực hiện. Thì thường là các bạn ở độ tuổi 2 tuổi rưỡi sẽ thực hiện cái hoạt động này. Các bạn sẽ chuẩn bị một cái bàn, trên cái bàn đó nó có 2 cái ghế ngồi, và các bạn sẽ trải 2 cái miếng thảm trải bàn ra trên cái bàn đó ở 2 vị trí 2 chỗ ngồi. Và sau đó là bạn sẽ đặt 2 cái tách trà nhỏ. Và sau khi mà bạn đã chuẩn bị xong trà rồi thì bạn sẽ mời một người bạn khác của mình đến vị trí trên bàn, rót trà ra và cùng bạn thưởng thức trà ở cái vị trí này. Thì nếu như mọi người thấy ở bên tay trái của mọi người nó có một cái hộp nho nhỏ, thì trong cái hộp này chúng ta cũng có thể đựng những cái vật cho bạn ăn vặt giống như là bánh quy, để bạn có thể vừa ăn vừa thưởng trà và vừa nói chuyện với bạn của mình. Then we have baking bread activity. So here, of course, you rotate every once in a while to have different type of breads, but something that the children can do by their own. We normally have like little rolls, or you call them buns. So we use a muffin trays where they just take little pieces out of the dough that they have been preparing and put them to those muffin tray holes, so they will come as a little tiny breads, and then they will be served in lunchtime. Thì hoạt động tiếp theo là hoạt động nướng bánh mì. Thì với hoạt động này chúng ta nên thay phiên nhiều loại bánh mì khác nhau cho cái hoạt động này. Thì thông thường là cái bột bánh mì là đã được cô chuẩn bị sẵn rồi, và các bạn sẽ có những cái khuôn nhỏ hoặc là những cái khuôn đựng nhỏ, những khuôn đựng giống như là bánh muffin đó mọi người. Và bạn sẽ lấy từng miếng bánh mì, từng miếng bột nhỏ ra, bạn vo lại hoặc là bạn để vào trong những cái khuôn đó. Rồi sau đó sẽ đi được những cái miếng bánh mì nhỏ này sẽ được đem đi nướng và sẽ được giữ lại để phục vụ cho tất cả mọi người vào buổi trưa. A happy baker. Đây là thợ nướng bánh vui vẻ. And we also, of course, have washing dishes activity. Chúng ta cũng có hoạt động rửa chén dĩa.
And then as a separate activity, drying dishes. Và một hoạt động riêng biệt lau chén dĩa. Either the same child who has been doing the dishes can do it, but it can also be another child who do the drying dishes part as a separate activity. Dạ, thì với hoạt động này có thể là trẻ đã thực hiện cái hoạt động rửa chén dĩa rồi thì bạn sẽ tiếp tục thực hiện hoạt động này, hoặc là một bạn khác có thể đến và có thể thực hiện cái hoạt động này một cách riêng biệt. And we just all the time want to do the eating together time very enjoyable for all the children. Dạ, và hoạt động khác mà chúng ta cần phải làm đó là hoạt động tất cả những trẻ cùng ăn với nhau, và đây là một cái khoảng thời gian phải là rất là hứng thú và thú vị đối với các bạn. And as with everything, our role as adults are very, very important. Dạ, và vai trò của kỳ quan trọng. We need to prepare the environment in a way that the children are really able to do these food preparation activities. Chúng ta cần phải chuẩn bị môi trường sao cho trẻ có thể thực hiện các hoạt động chuẩn bị thức ăn này. So for example, if you don't have a water source in your classroom, you have to figure it out in some way. Like in this picture, we had this jar full of water that we filled in every morning. So the children will have water for all the practical life activities and food preparation activities that the water is involved. Dạ, thì chúng ta phải có nguồn nước ở trong lớp. Nếu như mà chúng ta không có một nguồn nước ở trong lớp thì mọi người phải nghĩ ra cái cách để giải quyết về vấn đề nguồn nước này. Ví dụ ở đây mọi người thấy là chúng ta có một cái thùng nước ở đây, thì mỗi sáng là người hướng dẫn và cô trợ tá vào là sẽ làm đầy cái thùng nước này. Và khi trẻ thực hiện những cái hoạt động trong lĩnh vực đời sống thường nhật hay là các hoạt động chuẩn bị thức ăn mà cần nước thì trẻ sẽ đến vị trí này và trẻ sẽ mở vòi để lấy nước. Even the food preparation activities are important, that they are really appealing for the children. We have to think about the food as in a bigger picture. So we really need to introduce different types of food for the children. Dạ, thì mặc dù là các hoạt động chuẩn bị thức ăn nó rất là hấp dẫn đối với trẻ, nhưng mà chúng ta cần phải nhìn ở một cái bức tranh rộng lớn hơn về thức ăn. Chúng ta cần phải giới thiệu nhiều loại thức ăn khác nhau cho trẻ. We have to model to share food with others and model how do we eat with grace and courtesy. Chúng ta phải làm mẫu cách mà chúng ta chia sẻ thức ăn với những người khác như thế nào, và phải làm mẫu lịch thiệp và lễ độ trong quá trình ăn uống. And we really have to enjoy those moments that we can have social gatherings and eat with children. If we just think it's a break to eat our food like this crazy hurry ones, we're not giving the children the model that eating is connecting and sharing and enjoying to each other's company. Dạ, chúng ta phải làm mẫu là chúng ta thưởng thức tận hưởng cái quá trình mà chúng ta cùng ăn với mọi người. Đây là một cái dịp giao tiếp xã hội dành cho trẻ, chứ chúng ta không có vào bàn ăn rồi mình cứ liên tục múc để ăn cho thật nhanh cho thật xong, thì như vậy trẻ sẽ không nhìn thấy được. Đây là một cái dịp trẻ có thể gắn kết với mọi người, với lại những người khác. Cái quá trình mà ăn uống cùng nhau là một quá trình xã hội để cho mọi người gắn kết lại với nhau. Comments, questions, thoughts? Dạ, mọi người có bất kỳ là bình luận, câu hỏi hay là suy nghĩ nào mọi người muốn chia sẻ cho cô hay?
No questions, no comments. Dạ, không có bất kỳ lời câu hỏi và lời bình luận nào. Okay. Then we will have a short break for 5 minutes. And during that 5 minutes, I want you to take your baby observations, meaning your fruit or vegetable observations with you. And you will also need 6 different colors of pens or pencils with you. Dạ, thì mọi người sẽ nghỉ giải lao 5 phút. Thì trong 5 phút đó con muốn là mọi người hãy lại cái vị trí mà mình để đứa con của mình á. Cái rau củ quả hở mà cô yêu cầu mọi người quan sát á, mọi người lấy nó và sau đó chúng ta sẽ cần 5 màu khác nhau. Mọi người có thể chuẩn bị 5 cái chì màu khác nhau hoặc là 5 cái màu khác nhau. Yeah, Miss Tina, there is some question in the chat. Okay, this from number 2. So when the child finished taking the dough and making into small pieces of bread, who will be the one that bake those doughs, and where will they bake? It depends of your environment. If you are lucky to have a little oven in your environment, then you will do it there, which will be lovely because then the smell of the fresh baked bread will spread all around your environment. That would be lovely. Just make sure it's high enough for somewhere so the children can bring it to you. But of course, you need to put it to the oven and take it out. It's so hot. But like in my school, we don't have that luxury. So then our children are bringing the dish to the kitchen, to the cook, and she will put it to the oven for them. Dạ, cô nói câu hỏi số 2 của chị Huyền thì là bé chúng ta có còn tùy thuộc vào môi trường của mình nữa. Nếu như môi trường của mình mà có thể chuẩn bị một cái lò nướng nho nhỏ thì là trẻ có thể sau khi đã nắn những cái miếng bột bánh mì đó rồi thì đem đến cho cô sẽ là người đặt vào trong cái lò đó và nướng. Sau khi nướng xong rồi cô sẽ là người lấy ra. Tại vì cái quá trình này nó rất là nóng nên là chúng ta sẽ không cho trẻ làm. Và cái việc này sẽ rất là hay tại vì mùi hương bánh mì nó rất là thơm và nó sẽ bay khắp phòng. Nhưng mà ở trường của cô thì không có được cái điều kiện đó nên là sau khi các bé đã nặn những cái miếng bột bánh mì rồi thì các bé sẽ được cô hướng dẫn đem cái khay đó về cái nhà bếp và sau đó nhờ người đầu bếp ở đó nướng. Anything else? There's another question from number 24. In class, there is someone who is sick or tired, and the adults will support this child during mealtime, but other children see that and also want the adults to treat them like that. Usually, they will call the adults like, Miss, please, spoon for me. So in that situation, how we explain to the children so that they can understand the situation. And because when she explained it, the children who isn't sick also said that I'm also sick. I never do that. I want them to be independent. I never do things for them that they are able to do by themselves. I help them when they are little and they're learning. But when they are able to eat, they will eat. If they are too tired, why don't the child go to sleep and eat when he wakes up? If he's too tired, because you don't want them to be on the table so that they will be falling down and find their heads on their plate, because that happens. First, especially we go outdoor before lunch, so then they come in and they are so happy, they're happy doing so much physical activities there. Then they come inside and then you know the feeling when you have been really being active, you come inside, then you sit on the lunch table, you're like, I'm falling asleep. So then those children we just take to the sleep and then they will eat on a snack time when they wake up.
Thì ở trong môi trường của cô không có bao giờ thực hiện như là câu hỏi của chị số 24. Tại vì chúng ta luôn muốn giúp cho bé được độc lập. Nếu như trong trường hợp mà bé quá mệt thì mình có việc cho bé đi ngủ, sau đó khi mà bé thức dậy rồi thì là bạn sẽ có thể ăn ở cái giờ ăn vặt, chứ mình không có múc giùm cho bé hay đút cho bé ăn trong trường hợp này. Tại vì đối với lại trường của cô thì là trước giờ trưa thì các bé sẽ được ra sân chơi, thì có nhiều bạn là chạy chơi rất là nhiệt tình, nên là sau khi mà vào trong lớp rồi á, các bạn cảm thấy sau khi mà đã hoạt động rất là mạnh mẽ rồi thì các bạn cảm thấy rất là mệt, và có nhiều bạn còn gục đầu của mình lên trên cái dĩa thức ăn nữa. Nên là đối với là những trẻ mà cảm thấy quá mệt mỏi như vậy, thường là cô khuyên là cho mấy bạn này đi ngủ trước, sau đó rồi khi các bạn dậy chúng ta sẽ cho mấy bạn ăn vào trong giờ ăn vặt của mọi người. Was there another one? She said that the child doesn't feel sleepy, but the child has sick and tired, and the child doesn't want to eat. Well, if the child is sick, he needs to leave home. He cannot join the others and play with them. He needs to go home. Thì nếu mà trường hợp trẻ bệnh như vậy thì cần cho trẻ về nhà, mình không thể nào cho trẻ tham gia chơi cùng các bạn khác. At least in our healthy regulation tells that if the child fell sick during the day, we should isolate him so he's not spreading the illness for others. And if the child is sick, the child should stay at home or she needs to be picked up to go home. Thì ở trong trường của cô nó có những quy định nghiêm ngặt về sức khỏe, ảnh hưởng đến sức khỏe, thì nếu như mà bạn bị bệnh thì bạn cần phải được phân tách ra khỏi những bạn khác để cho tránh cái trường hợp lây lan bệnh cho những bạn khác. Và trong trường hợp đó là ba mẹ, một là phải cho bạn ở nhà, hai là phải lập tức đến đón bạn về ngay. It's also a very good indicator quite often if the children are not willing to eat that they might be getting sick. And it's very important that you tell that information for parents when they come to pick the child up, even though if he's not sick yet. You said every day, of course, we tell them that how did the children eat. So we will tell, today he wasn't very hungry. So please give him something to eat if he's willing to eat, or just observe if he's falling sick. Thì thường là trẻ sẽ có dấu hiệu là trước một ngày mà khi các bạn thật sự mà phát bệnh á, thì là các bạn sẽ có cảm giác chán ăn. Thì thông thường ngày nào chúng ta cũng nói về vấn đề ăn uống của bạn cho phụ huynh nghe. Thì đối với trẻ này mình sẽ luôn đặc biệt nói với phụ huynh rằng là hôm nay thì bé không muốn ăn lắm, nên anh chị về nhà anh chị xem có thể bé muốn ăn hơn hay không thì cho bé ăn, và hãy theo dõi bé xem là bé có bị bệnh hay không. Okay, let's have a 5 minutes break. Come back with at least 5 different colors of pens or pencils, if you just can't find them, and bring your fruit or vegetable observation notes with you. Bring the notes, not the vegetable, right? Just the notes, right? The notes. Yeah, I'm sorry, I mistranslated that before. Okay. Dạ rồi mình sẽ nghỉ ngơi 5 phút nha mọi người. Sorry nãy mọi người em dịch lộn. Là mình sẽ đem 5 màu. 5 màu thì cái đó có thể là bút chì hay bút mực hay là cái gì cũng được, miễn mình có đủ 5 màu. Và tiếp theo là mình mang cái ghi chú mà mình đã quan sát về cái rau củ quả, trái cây hôm bữa. Cái bản ghi chú chứ không phải là cái trái cây đó. Mình mang cái tờ giấy mà mình đã ghi chú những gì mình đã quan sát được. So let's see in 5 minutes. Dạ, hẹn gặp mọi người sau 5 phút.
Okay, let's continue. So now I'm going to guide you how to do the observation summary. Dạ, thì bây giờ cô sẽ chỉ cho mọi người cách tổng kết hoặc là tóm tắt những ghi chú quan sát của chúng ta. So we practice this now with your observation notes from your baby, your fruit and vegetable. But in the real life, you will use this skill, and you need this skill to be able to do summaries of the child who you have been observing multiple times. Dạ, thì mọi người đã luyện tập cách mà mọi người đã quan sát đứa con của mình là cái trái cây hoặc rau củ quả đó. Thì cô sẽ chỉ mọi người cách tổng kết cái quan sát này. Thì trong đời sống bình thường của mình, trong thực tế mình sẽ áp dụng kỹ năng này để mình có thể tổng kết về đứa trẻ mà mình đã quan sát. Because while we are observing, as you remember, you just write what is in front of you, everything, all the facts. You don't think about anything else. But then when you collect, let's say I have been observing this child for last 3 weeks, 2 times a week, I have 6 times, let's say I have been observing 1 hour each time, so I would have 6 different hours of observations of this child. And now I really want to see how is this child in this moment in his developmental skills. So I'm going to do a word picture of him based on my real observations. And this is what we now practice by using your fruit or vegetable observation notes. Dạ, thì thay trong trường hợp mà của thực tế chúng ta có thể quan sát một trẻ trong 3 tuần. Mỗi một tuần mình quan sát 2 lần, mỗi lần mình quan sát 1 giờ, thì tổng cộng ra là mình có 6 giờ khác nhau để quan sát trẻ này. Thì khi mà chúng ta viết quan sát thì chúng ta không thực sự suy nghĩ gì hết, mình thấy cái gì là mình viết lại. Thì bây giờ cái này là mình cần phải biết được, khi tổng kết mình cần phải biết được là trẻ đang ở đâu ở thời điểm hiện tại, cái cấp độ phát triển của trẻ là gì và trẻ đã đạt được những kỹ năng gì. Thì bây giờ cô sẽ chỉ mọi người cách tóm tắt lại những cái quan sát của mình thông qua những cái ghi chú quan sát mà mọi người đã thực hiện với lại cái trái cây hoặc rau củ quả của mọi người, và sau đó mọi người thể áp dụng kỹ năng này khi mà mình quan sát trẻ. So have a piece of paper, take one of the colors on your hand, it doesn't matter what color is it, and write the word smell. Smell, right? Dạ, thì chúng ta sẽ lấy tờ giấy ra, mình không quan trọng là mình lấy cái màu nào hết, mình ghi đầu tiên là smell. Do you mean by that sense or just the smell? I'm sorry? That's the smell. Sense, right? Yeah, because in Vietnamese there are 2 different things about the smell. That when is the smell you smell, and the other thing is about the sense. So it's just the smell, right? It's a smell because you have been observing your fruit, and now we are writing about the smell that you have observed. Yeah, thank you. Thank you. Đầu tiên nhất cái màu đó là mùi hương mọi người. Màu đầu tiên nhất mình ghi chữ mùi hương. Then take another color and write a word color. Dạ, sau đó mình lấy một màu khác và mình ghi là màu sắc. Lấy một cái màu khác mình ghi là chữ màu sắc. And take a third color. Sau đó lấy and write down the word weight. Lấy màu thứ 3 và chúng ta ghi là chữ cân nặng. Cân nặng. And take the fourth color and write down the word size. Dạ, lấy cái màu thứ 4 và ghi chữ kích thước. Dạ, kích thước. And then take the 5th color and write down the word texture. Dạ, lấy cái màu thứ 5 và ghi là cấu trúc bề mặt. Dạ, cấu trúc bề mặt. Then take the 6th color and write others. Dạ, lấy cái màu thứ 6 và ghi lại là các điểm khác. Dạ.
hoặc là ghi chữ khác, rồi lấy màu còn lại ghi chữ khác. So now you have written with 6 different colors, 6 different words. You have smell, color, weight, size, texture, and others. Thì bây giờ là mình đã ghi 6 cái khía cạnh khác nhau với 6 màu khác nhau nha mọi người. Cô xin nhắc lại. Đầu tiên là mùi hương. Thứ hai là màu sắc. Thứ ba là cân nặng. Thứ tư là kích thước. Thứ năm là cấu trúc bề mặt. Và thứ 6 là khác. Mùi hương, màu sắc, cân nặng, kích thước, cấu trúc bề mặt và khác. And now, take your text, take your observation notes. Take the pencil or pen that you wrote the word smell on your hand. Bây giờ thì chúng ta hãy lấy cái ghi chú quan sát của mình ra. Và chúng ta hãy lấy cái màu sắc mà mình vừa ghi cái chữ mùi hương. Lấy cái màu sắc cái chữ mùi hương. And with that pencil or pen, when you read your text, you underline everything that is about the smell of your fruit or vegetable. Và với cái màu sắc mà mọi người vừa ghi chữ mùi hương này, mọi người hãy xem lại ghi chú quan sát của mình và gạch dưới bất kỳ chi tiết nào mà mọi người ghi về mùi hương của cái rau củ quả hay trái cây này. So you go through all your observation notes about your fruit or vegetable. Nên là mình sẽ xem qua hết tất cả những ghi chú mà mình đã viết về cái rau củ quả hay trái cây này. Then when you're done that, you go back up from the beginning of your observation notes. You pick up another color that you wrote color, and you start to read it and underline everything that you wrote about the color of your fruit or vegetable. Sau khi mình đã làm xong chuyện này rồi thì mình quay lại. Hồi nãy mình xem là mình đã viết cái chữ màu sắc bằng màu gì. Mình sẽ lấy cây bút hoặc là cây viết chì màu mà mình đã viết là cái chữ màu sắc á. Mình sẽ quay lại từ phía ngay từ đầu. Mình nhìn xem những chi tiết nào mình viết về màu sắc của trái cây hoặc rau củ quả và mình sẽ gạch dưới tất cả những chi tiết đó. And in the same way, you will go through the text with all of those colors, with all those different descriptions of your fruit that we wrote down. Thì tương tự như vậy là mình sẽ đi qua hết tất cả những khía cạnh, những cái cùng với lại tất cả những cây viết chì màu mà cô đã đọc cho mọi người, để mọi người đọc lại hết tất cả những gì mà mọi người đã mô tả về cái trái cây hay cái rau củ quả của mọi người. And the others means maybe you have observed something else that I didn't mention, so you can do that others as any category, or maybe you even do 2 or 3 as you want to. Còn ngay chỗ chữ khác có nghĩa rằng là nó không thuộc về bất kỳ cái phân loại nào trong 5 cái phân loại mà cô đã đọc cho mọi người, thì mọi người có thể tự phân loại nó là một cụm cũng được, hoặc là mọi người chia thành 2 phân loại nhỏ khác nhau đều được. Mọi người muốn chia sao cũng được. You can do more categories if needed, but at least we do smell, color, weight, texture, and size. Thì cái chữ ngay chỗ chữ khác mọi người có thể tự chia thành những cái phân loại bao nhiêu tùy thích, nhưng mà ít nhất mọi người phải gạch được 5 cái tiêu chí chính mà cô đã cho mọi người biết hồi nãy là mùi hương, màu sắc, cân nặng, kích thước và cấu trúc bề mặt. So then when you have gone through your observation with all these colors, then you go back to the smell. Okay, now you have a piece of paper next to you and your writing pen, and you start to collect that data that you have been doing and underlined with the color of your smell, and you write that down. So now you are really forming the picture of what has happened to the smell throughout my observations. Thì sau khi mà mọi người đã gạch dưới hết tất cả những cái khía cạnh mà cô đã nêu rồi, thì mọi người sẽ bắt đầu quay lại
Đầu tiên nhất là về mùi hương, mọi người hãy xem tất cả những chi tiết về mùi hương của mọi người như thế nào. Lấy một tờ giấy ra và ghi cái sự thay đổi trong mùi hương mà trong suốt quá trình mọi người đã quan sát. Sau khi mọi người quan sát xong thì cái mùi hương nó đã như thế nào, thì mọi người nhìn vào tất cả chi tiết của mùi hương để mình ghi được. So for example, it will sound something like you put the date. Let's say we started, which day we started? We started on the observations on the 11th of November. The smell of my fruit was, and then you describe how was it. Then you go in the 13th of 11th, the smell has a little bit changed. Now it's like this and this and this. And after a couple of days, it has really dramatically changed to be this and this and this. Or whatever you find out from those observation notes about the color. So the smell, how the smell has changed, or maybe it hasn't changed. Maybe it has been the same throughout your observations. Dạ, thì khi mà mọi người đọc lại hết những gì mà mọi người đã gạch dưới về cái mục màu sắc, thì sau đó mọi người sẽ lấy tờ giấy ra. Ví dụ giống như chúng ta bắt đầu quan sát là từ vào ngày 11 tháng 11, mình ghi là ngày 11 tháng 11, mùi hương của cái trái gì đó nó như thế này. Rồi sau đó mọi người ghi ngày 13 tháng 11, mùi hương của trái đó nó thay đổi như thế nào. Rồi sau mấy ngày, ví dụ ngày 20 11 đi, thì lúc này mùi hương nó đã thay đổi rất là dữ dội gì đó. Hoặc là nếu như chúng ta không có thấy được sự khác biệt trong mùi hương của trái đó, thì mình có thể ghi là cách mấy ngày đó, khi mà mình ghi về mùi hương, mình sẽ ghi là mùi hương vẫn không thay đổi. Thì nó tùy thuộc vào cái ghi chú của mọi người. Mọi người thu thập hết những cái dữ liệu đó và chúng ta ghi lại về cái mùi hương. While you are writing this summary of all these topics, one after each other, don't mention the name of your fruit or vegetable. Trong khi mọi người ghi lại cái tổng kết cho từng cái khía cạnh mà cô đã cho mọi người ở đây, thì mình đừng có nêu tên cái trái cây và rau củ quả này ra. Because some of you, all of you will be doing it. I will leave you now for this last half an hour. You can work with this. And tomorrow, you all should have the summary done. And some of you will read some parts of your summaries, and we will make a guess. What is your fruit or vegetable? We don't know, so don't mention it. Yeah, last half an hour of today, right? Yeah, we only have half an hour left. Dạ. Dạ rồi, thì cô sẽ cho mọi người 30 phút cuối của cái buổi học ngày hôm nay để mọi người tổng kết hết 6 cái mục mà cô đã vừa ghi cho mọi người. Và sau đó thì vào ngày mai cô sẽ mời một vài bạn chia sẻ một vài cái mục mà mọi người đã tổng kết. Thì sau đó cả lớp sẽ cùng nhau đoán là cái vật mà mọi người đã quan sát là vật gì. So it might take a little bit more than half an hour, but that's your homework. Có thể là tốn mọi người hơn nửa tiếng đồng hồ, nhưng mà hôm nay đó là bài tập về nhà của mọi người. So before we say goodbye, do you have any questions about this task? Trước khi chúng ta nói lời chào tạm biệt nhau, thì mọi người có bất kỳ cái câu hỏi nào dành cho cô hay không? No questions. There was one question in 754 from 26. Did I answer that already? Yeah, you already mentioned it again. So okay, that's what I figured out that the question was about. That's why I repeated them. Good. So I wish you a lovely night. Go and do your summaries and enjoy the rest of the day. See you tomorrow. Thì cô chúc mọi người là có một buổi tối thật là vui vẻ. Chúc mọi người hãy tận hưởng buổi tối của chúng ta. Và chúc là sáng mai mọi người sẽ có một ngày thật tốt lành. Hẹn gặp mọi người vào ngày mai. You're free to go. Dạ, mọi người được tự do rồi đó mọi người.
Thank you and see you. Should we cut the line for all of them? Yeah, it would be faster. Mm-hmm. Mm-hmm. If the office is there, they can. I don't think I can do it.